Dạ bố của em ạ, bố của em ạ. Sao biết này giống bố em ta? Bố em tả thế nào? sơ bố em coi. Bố em nói chung là một người đàn ông của gia đình, bố rất là yêu thương gia đình. Mặc dù nhiều lúc bố mẹ em có hay cãi nhau á, nhưng mà sau tất cả thì em quay lại. Em xin lỗi. Không sao, cứ nói đi em. Em tên là Vũ Thị Duyên, năm nay 23 tuổi, đang sinh sống và làm việc ở Bình Dương ạ. Em làm công việc gì? Dạ, em là gia sư tại nhà. Em dạy toán lý hóa cấp 2 ạ. À rồi, Dạ. đi làm gia sư ha. Mời bạn trai giới thiệu. Em chào anh Quyền Linh, chào chị Cát Tường, chào quý vị khán giả. Em tên là Nguyễn Tuấn Anh, 24 tuổi. Hiện tại em đang ở quận 9, thành phố Hồ Chí Minh. Công việc lái xe, Grab 4 bánh anh. Trước đây thì em làm công việc gì? Dạ, trước đây em đi bộ đội xong về học lái xe ra chạy taxi Mai Linh được 1 năm. Rồi sau đó gia đình mua xe em chạy Grab. À, Dạ. em thấy mình có những cái điểm mạnh với điểm yếu gì trong cuộc sống? Dạ, điểm mạnh là phụ giúp gia đình, ham học hỏi, hòa đồng, vui vẻ. Điểm yếu là ăn nhanh, em ăn cái gì cũng nhanh hết á. Hình như là ngược hết với em luôn á. Em sao, còn em thì sao? Em ăn rất là chậm, làm việc gì cũng chậm hết. Em mà đi tiệc á, em ăn là thể nào về nhà cũng bị đói à. Tại người ta ăn xong rồi em mới ăn. Bây giờ em hãy cho biết cái tình trường của em chút xíu đi. Trước khi em đi bộ đội em có quen một cô ấy, nhưng mà trong thời gian quân ngũ á thì cô ấy không chờ đợi em được thì cô Đi ấy lấy cũng chồng. đã lấy chồng. Dạ. Cũng tội nghiệp ta thời Và xuân tới xanh bây mà. giờ thì em vẫn đang độc thân. Có khi nào trên xe có cô gái đẹp rồi tâm sự chia sẻ với cổ không? Dạ không anh, đối với em quan niệm rõ ràng, khách là khách, mình là mình. Kết thúc chuyến xe chào hỏi khách vui vẻ vậy. À, Dạ. cũng tốt ha. Rồi, bạn gái, cái điểm mạnh, điểm yếu của em là cái gì? Em đặc biệt là nói chuyện rất hợp với mấy người già, người lớn tuổi. Ồ, vậy hả? Dạ. Và còn điểm yếu của em á Ăn là chậm, làm việc chậm. với lại mọi người nhận xét em là hung dữ và khó tính. Gì kỳ vậy? Nó chẳng cái gì cũng chậm chậm mà không hung dữ khó tính chỗ nào. Em mà đi dạy bình thường em rất là hiền, nhưng mà bữa đó mấy đứa dặn là về nhà làm bài tập mà không làm là em nổi khùng lên, em chửi dữ lắm. Chửi thì sao? Cô dặn bao nhiêu lần rồi sao không làm bài tập về nhà? Rồi vậy sao học? Đó vậy thôi. Vậy cũng đâu có gì đâu dữ. Vậy mình răng đe học trò, vậy học trò mới sợ cô chứ. Mà mấy đứa nó sợ cô không? Dạ có. Sợ, vậy là tốt rồi. Học trò phải sợ mình dạy mới được chứ. Dạ. Cái đó không thành vấn đề đâu ha. Mà mấy bạn nhận xét em dữ lắm. Vậy hả? Vậy chắc còn cái gì dữ hơn nữa đúng không? Em cũng không biết nữa. Tình trường thì sao? Em trải qua 4 mối tình. 4 mối tình dữ. Sao cái mối tình 23 nào tuổi 4 mối tình là cũng dữ nhiều rồi quá. đó. Mối tình sâu đậm dài nhất của em là 1 năm, nhưng mà chưa gặp mặt lần nào. gì đó quốc vậy, năm chưa gặp mặt lần nào sao gọi là mối tình? Dạ Là thì yêu đồng ý quen rồi chị. Trên mạng á hả? Dạ cái anh đó là anh của bạn em. Cái anh thấy hình, cái ảnh xin số điện thoại, ảnh làm quen xong rồi đồng ý quen. Rồi anh cũng hứa là anh vô đây đi làm. Cái xong rồi cuối cùng ảnh không vô, ảnh kêu em về quê. Nhưng mà ba mẹ em ở đây hết rồi nên em không muốn về quê. Chưa Dạ. gặp mặt nhau lần nào? Dạ đúng rồi. Ông ở đâu lẫn? Dạ ở ngoài Thanh Hóa chị. Là chưa có vô đây lần nào hết. Thăm Dạ nhau chưa. cái là chia tay luôn rồi. Dạ chưa. Trời ơi là trời, một mối tình. Rồi mối tình nào mà gặp mặt rồi mà sâu đậm nhất? Dạ mối tình cuối cùng Cuối gặp cùng mặt rồi sâu đậm nhất là 3 tháng. trời đất ơi, rồi làm gì trong 3 tháng đó được cái gì rồi? Gặp nhau được 3 hay 4 lần gì đó. Tại vì anh đó là làm trong quân đội. Ảnh gọi là y như kiểu vô tâm á chị. Rồi cuối cùng là em kêu giờ anh quyết định đi. 1 là quen nữa, 2 là chia tay. Ảnh chọn chia tay nên là em chia tay luôn. Trời đất ơi. Thôi bỏ qua đi em ơi. Nghe Dạ. cuối cùng thấy Buồn không có quá. mối tình với em nào nó sâu sắc hết trơn á. Bạn nam hát tặng bạn nữ vài cho nó xôm không khí lên coi. Bạn nữ tình duyên lận đận quá. Bắt đầu. Sẽ luôn thật gần bên em, sẽ luôn là vòng tay ấm em, sẽ luôn là người yêu em, cùng em đi đến chân trời. Lắng nghe từng nhịp tim anh, lắng nghe từng lời anh muốn nói. Vì em luôn đẹp nhất khi em cười, vì em luôn là tia nắng trong anh, không xa vời. Cảm ơn.
Bây giờ em muốn tìm một mẫu người bạn gái như thế nào em trai? Đơn giản, chung thủy, là một phụ nữ truyền thống, không màu mè, không cầu kỳ. Vậy thôi. Cao thấp mập Ngoại ốm? hình thì 1m55 trở lên là được rồi. Em có 1m50 anh ơi. Không sao đâu, anh bù cho. Anh bù gì được. Anh bù chiều cao cho. Cắt chân qua chị. Rồi còn gì nữa? Em có mẫu hình lý tưởng nào không em trai? Đẹp như chị Cát Tường là được rồi. Rồi. Trời ơi. Được. Cảm ơn em nha. Để Dạ. qua anh coi đẹp không? Em chào anh Quyền Linh. Chào em. Dạ. Cũng hơi giống. Rồi, em gái, em Dạ. có mẫu hình lý tưởng nào về người chồng lý tưởng của mình? Dạ bố của em ạ. Bố của em ạ. Sao biết này giống bố em ta? Bố em như thế nào? Thơ bố em coi. Bố em nói chung là một người đàn ông của gia đình. Bố rất là yêu thương gia đình. Mặc dù nhiều lúc bố mẹ em có hay cãi nhau á, nhưng mà sau tất cả thì vẫn quay lại. Em xin lỗi. Không sao, Không sao, cứ nói đi em. Em hơi nhạy cảm, là bố mẹ cãi vã thì đêm đêm em nằm em hay buồn lắm. Thấy bố mẹ mình như vậy buồn lắm, nhưng mà em không dám nói trước mặt bố mẹ em tỏ ra mạnh mẽ. Có một lần em nhớ, có lần lúc đó em đang học 12, bố mẹ cãi nhau định ly dị luôn. Em nói là giờ bố mẹ ly dị thì con nghỉ học, không đi học nữa. Sau đó rồi bố mẹ mới ngồi lại nói chuyện với nhau á, mới quay lại. Tại vì mẹ nhiều lúc bố em đi làm xa, cái mẹ em hiểu lầm là bố em lăng nhăng hay này kia. Nhưng mà em biết bố em là người rất là chung thủy. Nhiều lúc bố không dám nói với mẹ, nhưng mà những buổi tối em với bố coi đá banh hay là coi tivi, coi phim hoặc là ăn cơm thì bố đều tâm sự với em. Bố nói là đôi khi mẹ hay làm quá vấn đề, nhưng mà thực ra là bố rất yêu mẹ, nên là bố sẵn sàng bỏ qua, không muốn nói. Tại vì nếu nói ra thì gia đình sẽ có cãi vã và không ấy lại được. Tại vì lúc nóng giận thì mình nói ra những lời á, có thể gây tổn thương đối với người khác. Và em muốn một người yêu của em giống như bố em, tức là chung thủy và Dạ. sẵn sàng nhường nhịn bỏ qua, như là bố em đã bỏ qua cho mẹ em, đúng không? Dạ đúng rồi. Rồi, chàng trai thấy được không? Được đó anh. Được đúng không? Dạ. Rồi, mình có thể hỏi thăm ý kiến người thân cái đã. Khoan, cho em qua coi chàng trai bên kia cái đã. Đang còn xúc động với câu chuyện của cô gái nè. Bây giờ em muốn tìm người bạn trai như thế nào? Chị hỏi anh coi có uống rượu hay là hút thuốc gì không? Em không có chịu được mùi thuốc, tại vì nhà em không ai hút thuốc á. Em chào chị. Rồi chào em. Đó, em nghe câu hỏi của bạn gái rồi đó. Dạ. Em trả lời đi. Em thì từ nhỏ đến lớn là thuốc men, rượu, chè là không bao giờ em nghiện ngập bất cứ Quá một thứ tốt. gì. Ừ. Đặc biệt là em tài xế nữa, khi đã lên ôm vô lăng là không bao giờ, dù có nể nang lắm hay là có đi tiệc tùng với khách khứa mời em vô em ăn một miếng hai miếng là xong em đứng dậy em chào về. Rồi vậy Dạ. tốt rồi ha, yên tâm rồi ha. Dạ. Còn gì nữa không? Dạ Ngoại hình. cao trên 1m7 đi. Cao, Tại nhà anh này em ai cao. cũng cao hết á. Anh này Có mình cao, em được. lùn à. Rồi gì nữa? Dạ nói chung biết quan tâm gia đình như ảnh nói là được rồi. Em có định sau này em phát triển kinh tế, em làm gì thêm để tăng thu nhập khi mà có vợ có con không? Dạ em cũng dự định mở một quán cà phê rang xay á tại nhà, rồi nếu mà lấy vợ về cho vợ phụ giúp, bạn bè em cũng đông nữa. Là mình sau này lập gia đình là mình sẽ ở với ba mẹ luôn đúng không em? Dạ, Là làm dâu đúng không? Sao cũng được chị. Ba mẹ cũng chia đất cho ba chị em trong nhà, ai cũng có phần hết rồi. Thì nói chung là vợ chồng tự lực đó, thì có đất sẵn đó thì tự đó mà làm nên sự nghiệp thôi. Rồi Dạ. ok, chị thấy vậy là cũng ổn định rồi đó. Cặp này chị thấy được. Giờ mình hỏi ý kiến người thân nè, hôm nay em đi với ai? Dạ em đi với mẹ và hai bạn thân ạ. Chào hai anh Si. Dạ chào cô. Chào anh Quỳnh Linh. Chào chị Cát Tường. Chào quý cô. vị Chào khán giả. cô. Chào bạn trai bên kia. Chào cô. Cô thấy là bạn trai bên này thì cũng hiền, tính cách cũng được. Thì hai con mà thấy có duyên thì hãy cho nhau cơ hội. Xin hết. Dạ em cảm ơn ạ. Vâng cô. Em trai đi với ai? Dạ em đi với ba mẹ và em trai. Có ba nữa, Dạ. có mẹ nữa. Rồi, Rồi chào chú. cô chú. Con chào cô chú. Vâng, xin chào chương trình và chào MC Quyền Linh, chị Cát Tường. Dạ. Nói chung ở nhà thì tôi thì bộ đội nghỉ hưu. Gốc của bác là người Nghệ An.
Chứ dạ. mà đi năm 82, năm 90 là ở Đồng Nai thì lên đây được 5 năm rồi. Thì nhờ chương trình đấy là gọi như để hai cháu gặp nhau, đấy là cái duyên rồi. Thì hai cháu cái cho cơ hội nhau là bấm nút thì ta tìm hiểu từ từ. Thì bên này khuyết điểm cái này thì bổ sung bên kia nhá. Bởi vì mình tìm ở ngoài đời nó khó lắm. Được cái này mất cái kia rồi là giá cảnh người này người nọ cả kia tên thì mong hai con nó bấm nút rồi là họ hẹn tìm hiểu tiếp. Dạ, Dạ, con rồi, cảm ơn chú. Dạ, cảm ơn chú ạ. Thôi bây giờ mở rào cho hai bé gặp mặt nha. Mở rào. Rồi, bắt đầu đi. Wow. Mà em đến có món quà tặng em. Dạ. Đây là Cảm cái ơn anh xe ạ. mô hình. Dạ, em cũng có món quà tặng anh. Dạ, em có Rồi, món quà tặng cảm anh. ơn. Dạ. Tặng chiếc xe ý nghĩa gì em trai? Em làm công việc lái xe á chị. À, Đó là xe mô hình thôi. vậy thôi hả? Chứ có gửi gắm gì vô cái chiếc xe đó tặng cổ không? Thì mỗi khi em lái xe trên đường thì bạn nữ nhìn vô chiếc xe là biết em. Anh có thấy trên bó hoa của em có gì đặc biệt không ạ? Rất đặc biệt luôn đó, Hoa nhìn của kỹ em á đi. hả? Cái gì? Nhìn hoa. Trời ơi, ông nhìn cái hoa mà ông không thấy gì đặc biệt hả? Nó có hoa gì ở trỏng? Có Đây nè, Trời ơi. hoa hồng nè, hoa hồng à, rồi các loài hoa nè. Đó, Rồi có có cái cái gì này, đó? cái này là cái gì nè? salad anh, salad anh. Rau salad đó anh. Rồi đó, Dạ. Xà lách bắp cải gì cái này đó. là gì? Cái đó là dưa hấu hay sao? Cà rốt. À, cà rốt. Cà rốt. Dạ. Đó, nó đặc biệt ở chỗ đó đó. Mày hỏi cô hiểu ý nghĩa không? Ý nghĩa em vẫn chưa tìm ra cái ý Là nghĩa lấy của cổ nó về là- chỉ ăn rau củ không đó. À, là ăn chay á hả gì? Mày hỏi cổ đi chứ sao chị biết được. Em Ý tặng- là ngoài tình yêu ra thì chúng ta phải chăm sóc một cái vườn rau cải trong gia đình ha. Hay là cho dù đẹp cách mấy nhưng cũng phải có cái ăn được. Có thật mới giật được đạo. Ước mơ sau này của em á, là có một vườn rau, trồng hoa. Và ước mơ lớn nhất mà trước giờ chắc bố mẹ không biết đâu là em muốn mở một cái nông trại trồng rau. Nên là em muốn tặng bó hoa này mang ý nghĩa đó thôi. À, Trồng Sao? hoa hồng thì khó chứ trồng cải xà lách đơn giản mà đơn em. giản đúng không anh? Dạ. Không, em trồng nhiều loại hoa lắm, em thích trồng nhiều loại lắm mà tại vì ở nhà em thì cũng là vào đây đi lập nghiệp thôi nên là chỉ có đủ đất để xây nhà thôi à. Em chỉ trồng thêm rau thôi chứ không có trồng hoa. Rồi, hai đứa nói chuyện đi, về rau củ quả gì để sau đi. Chút tôi xào vậy này cho. Em thấy anh sao? Nếu mà qua cách nói của anh á, thì em thấy anh là một người quan tâm gia đình giống như em. Tại vì em quan niệm á, là gia đình là nhất. Quận 9 với Bình Dương sát nhau mà em ở Bình Dương chỗ nào? Em tuốt ở trên Bầu Bàng lận. Mà cái hướng nhà em là quốc lộ 13 đi thẳng đúng không? Không. Hướng nhà em là hướng lên Dầu Tiếng. Cái hình như là đường DT 749. À, Em nhớ là vậy mà em cũng không Hỏi nhớ đường rõ. sau đi. Vô chuyện tình yêu đi. Bây giờ nói rau củ quả với đường không à. Nếu như em có vợ thì em sẽ làm lo lắng gì cho vợ? thì quan tâm chăm sóc mỗi ngày rồi phụ vợ làm việc nhà đồ. Còn vấn đề con cái thì vợ lo. Hả? Sao vợ tự lo được? Anh Thì- cũng phải phụ Thì chứ. cũng phụ một phần nào đó thôi, phụ được cái gì phụ thôi chứ còn Dạ. anh không có quan niệm cái gì hết. Dạ, nói chung là em thì nghĩ là trong gia đình á thì ai cũng làm được hết, nam cũng như nữ, chồng cũng như vợ, thì ai cũng phải chăm sóc con, gần gũi con. Tại vì khi nó lớn lên á, mà cái mà bố mẹ mình thể hiện á, mình làm sao á là nó học y chang vậy à. À, Lúc vợ sinh thì em làm gì? em sẽ phụ giúp mọi công việc có thể. Ví dụ Ví dụ như chợ búa rồi đi mua mấy cái đồ lặt vặt cần thiết.
Rồi khi con khóc hay là con gọi là đá dầm á, thì anh làm sao? Anh có thể thay tả cho con giúp em không? Có, anh có thể làm được. Chỉ có đẻ cho em là anh không làm được thôi. Em nói chốt vô một câu vậy đi, cái gì anh cũng phụ em được hết á. Cái gì anh cũng phụ được Đó, hết. cho nó dứt khoát rõ ràng. Ở nhà em á, lên chỗ anh chắc cũng phải hơn 2 tiếng. Thì một tuần anh có thể lên thăm em bao nhiêu lần? Khoảng cách xa gần anh không quan trọng, nhưng mà quan trọng là mình thương nhau thật sự. Tại vì khi em yêu em hay tin tưởng người ta dữ lắm. Chia tay mới phát hiện ra người ta có người khác. Không, yên tâm đi. Anh tin em này. Em thấy tính cách nãy giờ không? Rất là nhút nhát. Đây mới là người chung thủy nè. Dạ. Vấn đề á, là tình yêu có đủ thăng hoa để nhớ nhau, để yêu nhau, để đến với nhau hay không thôi. Em nhìn cô gái đi. Em thấy có rung động gì với người đối diện không? Dạ, có. Em thích cô gái không? Em thích mẫu người như này. Thích điều gì ở cô gái ấy? Sống giản dị, tình cảm. Trên gương mặt cô ấy thích gì? Phúc hậu. Thích nụ cười không? Có. Bên đây đồng ý thì khoảng bao lâu em cho bước tới được em gái? Dạ khoảng 1 năm đến 2 năm. Khoảng 1 năm. Được Dạ. ha? Dạ, được. Bố em đồng ý đâu mà. Và bây giờ nhắm mắt lại cho các bạn. Kiểm tra lại con tim mình một lần nữa xem đây có phải là một nửa yêu thương của mình hay không. 1 2 3. Hết thời gian. Có bấm Mời em. Có bấm không em? Mời em gái. Thôi nắm tay nhau đi nè. Quay cái này ra cho nó đẹp nè. Bây giờ xin phép đi. Nào. Xin phép cô cho con được hôn em. Đó, gật đầu đó. Thấy được không? Được. Thấy lòng mình nó gọi là rung động không? Rung này động. chàng Nhạc, trai này thời hiền gian. lắm á nha. Cố gắng giữ lấy nha, anh ấy thật tình lắm đó. Dạ. Theo cái tình hình bên đây á, thì cái sự đòi hỏi của bạn gái tương đối là cao. Con đã chuẩn bị gì cho cái cuộc sống gia đình chưa? Có nhà chưa? Hay là như thế nào? Trước tiên thì công việc của con cũng có thể gọi là Con tên là Lê Thiện Tâm, năm nay 28 tuổi. Con hiện tại con đang làm việc cho một công ty chuyên về xử lý nước và cung cấp thiết bị lọc nước cho gia đình nhà xưởng. Làm ở đâu? Dạ con làm ở Đồng Nai, dạ quê con ở Long An. Rồi, mời bạn gái. Dạ con xin chào cô Hồng Vân, con xin chào chú Quyền Linh, em chào bạn kế bên và chào toàn thể quý vị khán giả ạ. Em tên là Trần Cẩm Thuyên, năm nay em 28 tuổi ạ. Con hiện là nhân viên văn phòng và con đang công tác tại Bệnh viện Truyền máu Hiến học ạ. Là quận 5 đúng không? Dạ đúng rồi ạ. Đường Hồng Dương đúng không? Dạ đường Hồng Bàng ạ. Quên. Mình nói cho đàn gái biết là những ưu khuyết điểm của mình đi. Dạ khuyết điểm thì có lẽ là con hay quạo. Mắc mớ gì quạo? Mấy bạn nhận xét con là khó tính mà con thấy con không khó lắm. Tự nhiên quạo hả? Không có tự nhiên, khi mà ai làm cái gì đó mà không có vừa ý hay là cái gì đó thì mới quạo. Dạ đúng rồi. Khi Chú mà mình không vừa lòng không ai làm gì chú cũng tự quạo. Dạ. Đôi khi đói quá quạo. Con có hút thuốc. Nhiều không? Ít hả chú? Còn gì nữa? Nhớ tới đó rồi. Nhớ tới đó. Rồi. Điểm mạnh là gì? Điểm mạnh thì con tự nhận xét con là người có chí cầu tiến. Dạ, tâm lý, biết quan tâm người khác. Tốt. Dạ. Rồi, con nói về mình đi. Dạ điểm mạnh của con là vui vẻ, hòa đồng, con kiểm soát cảm xúc tốt. Ví dụ như là nóng giận hay gì đó thì lúc đó con có thể là kiềm chế được cảm xúc mình. Ngoài ra thì con là người là dung hòa giữa truyền thống và hiện đại. Những cái gì mà hay về truyền thống thì con sẽ lưu giữ, con thích như vậy. Ví dụ như là Tết hay gì đó, những dịp đặc biệt thì con thích mặc áo dài. Dạ. Con vừa là người mà cập nhật mà cũng vừa là người gìn giữ đúng không? Rồi. Khuyết điểm của con là khó bắt chuyện với lại người khác. Ngày sinh hoạt bình thường á thì con hay đi trễ xíu, nếu mà cuộc hẹn thì con hay đi trễ xíu. Có giờ dễ thun chút đỉnh ha. Rồi không sao. Con có mấy mối tình rồi? Dạ con có chính thức là 2 mối tình. Dạ. Cái mối tình mà dài nhất là được mấy năm? Mối tình dài nhất là chắc là khoảng 2 năm rồi. Lý do chia tay? Con muốn có sự ổn định và cả hai luôn. Xây dựng gia đình thì cần nền tảng là nghề nghiệp ổn định, nhà cửa ổn định. Nhưng mà bạn đó thì chưa có đủ cái yêu cầu đó. Cũng ổn, nhưng mà đối với con thì con muốn nhiều hơn một chút nữa. Rồi hiểu rồi. Rồi còn đường tình duyên của nhà trai thì sao? Chính thức thì con có một mối tình từ thời cấp 3 chú.
cũng đâu đó 8 năm. Nhưng mà tại sao mình lại chia tay? Bạn nữ trước đây bạn con là làm giáo viên, xong sau đó là chuyển sang một cái môi trường làm việc khác thì cũng ít thời gian quan tâm hơn, nên là hai bên nhạt dần rồi chia tay. Sắp tới thì chúng ta bước đến một mối tình mới, chúng ta cần sự quan tâm nhiều hơn nữa. Đó là những cái thiếu sót mà cần bổ sung vào. Bây giờ thì con muốn tìm một nửa yêu thương của mình như thế nào? Dạ. Chào con. Dạ. Ngoại hình thì chiều cao thì cũng tầm khoảng trên 1m6 là được. Dư sức. Sao chú biết? Chú biết, chú nghe hơi gió chú biết. Lại đi gió nó cản á. Gió nó cản nhiều lắm anh biết. Cân nặng thì cũng cân đối thôi, cũng cái gì cũng vừa phải, đừng có to. Cao ít có mập lắm con, đừng lo. Cái gì cũng vừa phải, đừng có to quá, đừng có nhỏ quá, có gì. Dạ. Theo cái tình hình bên đây á, thì cái sự đòi hỏi của bạn gái tương đối là cao. Con đã chuẩn bị gì cho cái cuộc sống gia đình chưa? Có nhà chưa? Hay là như thế nào? Trước tiên thì công việc của con cũng có thể gọi là tạm ổn định rồi, nhưng mà nhà cửa thì đang trong quá trình tích lũy. 28 tuổi tôi còn chưa có xe máy đi nữa đó. 29 tôi bắt đầu mới có xe đạp. Cái chuyện 30 đó là bắt đầu xe máy, 31 xe ô tô. tùy theo à. Bên tôi là vô chừng chưa lắm. gì đòi hỏi có nhà xe cái hơi việc là chưa? tùy theo đối tượng. Ví dụ như là tôi muốn hỏi tôi hỏi, còn không chuyện ai mà sinh ra lớn lên có xe có nhà hết. ủa mắc cười quá à. Phấn đấu người ta có, nhiều khi có vợ rồi từ từ người ta Ai có. của tụi ông có cái xe máy? Nãy nói đó 29 xe chưa có xe, 30 bắt đầu đi xe đạp. Thành ra là cái chuyện xe là chuyện không quan trọng, nhà không quan trọng, quan trọng là yêu nhau. Ăn thua cái người đó có phấn đấu hay không? Ví dụ như Không phấn đấu, người ta vậy mà 20 phấn đấu. con. Dạ. Bây giờ chỉ còn vấn đề duy nhất á, là nhà con thì con thì ở thành phố. Dạ. Bạn ở Nhân Trạch Đồng Nai, con tính sao? Con mong là bạn đó có ý chí, cố gắng, Bạn này là có thấy cái con định hướng tương lai cho sau này. đó thì Dạ. chút xíu con hỏi nha. Anh có định hướng không? Anh tính là bằng chú Huyền Linh là có xe hơi chưa, hay là chú Huyền Linh 31 mới có xe hơi, còn anh 29 anh có xe hơi cho tôi, tức là năm sau đó, con hiểu không? Làm gì nhanh vậy? Ủa chứ sao? Là mà mối khó vậy? Có chứ sao? Từ không? từ mới có chứ. Tùy tôi. Ủa tôi đẹp tôi có quyền. Trời ơi. Ủa bên gia đình tôi đẹp tôi có quyền đúng không con? Trời ơi cái câu này câu cửa miệng của tất cả mọi người tôi mà. mở rào tôi đi về luôn à. Thử đi, ông bước qua sát tôi ông đi về. Nào mà mối khó cho tôi coi mắt nhà gái xíu coi. Con cười nụ cười tỏa nắng Dạ, cho cô. tôi chào chú Huyền Linh. Rồi, chào con gái Dạ. xinh đẹp ha. Dạ. Rất là dễ thương, cao rồi nha. Một người vừa biết bảo tồn vừa biết cập nhật. Con muốn tìm người yêu thế nào? Vẻ bề ngoài thì con thích là bạn trai cao trên 1m7, mặt mũi cũng sáng láng xíu, Sáng luôn. cũng nụ cười tỏa nắng xíu. Tỏa nhưng lúc mưa nó không có tỏa nổi thôi. Body thì con thích là bạn chơi thể thao, tại con thích không cần phải 6 múi đâu, nhưng mà con thích là người chơi thể thao. Không cần chơi thể thao, nhìn thôi chắc chắn luôn. Con mong là bạn đó cũng có công việc ổn định. Nhưng là con là có rồi đó. Dạ, bạn có định hướng cho tương lai sau này của cả hai. Cố gắng thì xong ở thành phố Hồ Chí Minh thì càng tốt. Bôi hết mà làm lại từ đầu là rất lâu. Bởi vì con hiểu không? Đó cho nên có những cái là mình phải sẻ chia, mình phải thông cảm, mình phải đối diện với nó, và từ từ mình sẽ giải quyết để làm sao để nó tốt nhất cho hai đứa thôi. Dạ. Đúng không? Ok, bây giờ mình hỏi ý kiến người thân đi. Đúng rồi. Bên này Rồi. đi với ai vậy? Dạ, con đi với sếp với bạn đồng nghiệp Con sếp. Sếp với người Hàn Quốc quá vậy? Ồ. Tôi là người Đài Loan. À dạ. Anh có hiểu không? Nãy giờ anh có hiểu không? Hiểu chút thôi. Tâm là người hiền. Hiền. Là làm việc cũng cố gắng nhiều hơn. Thank you sếp nha. Em nói tiếp về Tâm một chút xíu để cho bạn gái yên tâm về. Dạ. Dạ anh Tâm thì em thấy ảnh là một người có giống như là cầu tiến á, cái gì anh cũng có thể làm được. Anh ơi, chị em đây thì em không có ý kiến gì, dễ thương lắm. Dễ thương lắm hả? Dạ. Sếp thấy em Peo Len không? Đẹp. Đẹp ha, Peo Len à? Đẹp. Quá trời đẹp luôn. Dễ thương. Nhà gái đi với ai? Dạ, con đi với lại ba mẹ và bản thân của con. À, có ba mẹ đây là yên tâm rồi. Xin mến chào hai MC dễ thương, xinh đẹp. Thế thì về nhận xét về con tôi ý, thì coi như cháu nó cũng vui vẻ, hiền lành, chăm chỉ, cũng rất là có hiếu với cha mẹ. Rồi còn ba thấy bạn này coi sao? Như còn cháu Tâm này thì bác thấy thì cháu cũng cao giáo, khá đẹp trai. Nói chung là công ăn việc làm thì cũng ổn định, cũng khỏe mạnh, đúng không? Thì coi như là có cái thì
cái khoảng cách thì nó cũng hơi xa một tí, đúng không? Về cái chuyện mà hút thuốc thì cố gắng bỏ được càng tốt. Về các mặt như cháu giới thiệu thì coi như bác cũng có cảm tình. Con và cháu tới đây thì cũng là cái cơ hội, cái duyên gặp gỡ nhau như thế này, nên cho nhau cái cơ hội để tìm hiểu kỹ hơn, rõ hơn. Xin chúc mọi người sức khỏe và vạn sự như ý. Dạ, cảm ơn chú. Như vậy là tốt rồi. Mình mở rào thôi ha. Mở rào. Dạ. Chào em. Dạ chào anh. Em có món quà cũng tặng anh. Nó rối tới chiều luôn, không biết trao quà sao luôn đó. Dạ em cảm ơn anh. Hoa. Còn đây là cây bút. Dạ. Anh hy vọng là sau này mình có thể dùng cây bút này để đi lên phường ký cái tên. Em cũng có món quà tặng anh, đây là cái cây kim tiền. Thì anh để ở nơi làm việc của anh hay là ở chỗ mà anh đang ở để cho thoải mái. Cảm ơn. Dạ em cảm ơn anh. Anh có cảm nhận gì về em? Cảm nhận đầu tiên thì em rất là xinh, cao ráo. Dạ. Hồi nãy em nói là em làm trong bệnh viện truyền máu huyết học, em làm ở khoa nào? Em làm nhân viên văn phòng, em đang công tác tại phòng vật tư trang thiết bị. Em có thấy mấy cái máy nước uống trong đó không? Mấy máy nước uống trong đó anh bán á, bên anh bán á. Là anh chuyên cung cấp cái máy nước uống. Đúng là rồi. cho mọi nơi luôn đúng rồi, bệnh viện, trường học luôn. Anh là kỹ thuật viên luôn đúng không ạ? Đúng hay rồi. là dạ. Tính cách của anh là anh nói là hồi nãy anh hơi nóng tính hả? Thỉnh thoảng hay quạo thôi chứ không nóng lắm. Quạo đúng lý do không ạ? Hay là Phải đúng lý do mới quạo được. Quạo không phải là đập phá hay gì, im lặng luôn. Lúc mà không vừa ý cái gì là im lặng luôn, không nói chuyện nữa. Con thấy chú Quyền Linh tuyệt vời không? Dạ quá tuyệt vời. Quá tuyệt vời đúng không? Vậy đó mà chú Quyền Linh là không ai chọc ông cũng quạo nữa. Con đừng lo cái quạo nó không có lại gì hết trơn. Chú đói cho quạo. Thấy ai ăn không mời chú cũng quạo. Em có thích đi du lịch không? Dạ sở thích của em là đi du lịch, đi ăn uống. Nói chung là có thời gian thì em lúc nào em cũng thích đi hết. Nhưng mà thời gian của em có nhiều không? Cuối tuần thì em có thể dành thời gian nhiều hơn là cho gia đình, bạn bè gì đó. Còn anh thì sao ạ? Anh thì cũng dễ lắm, có yêu cầu là đi thôi. Có quen nhau á thì anh định hướng như thế nào cho cuộc sống sau này của cả hai ạ? Cuộc sống hả? Nếu mà cuộc sống thì chỗ nào thuận tiện thì mình ở thôi. Anh cũng mong muốn là ở thành phố Hồ Chí Minh không ạ? Ở đâu cũng được miễn là nơi đó là nơi phát triển. Em cảm thấy là anh đạt được bao nhiêu % yêu cầu của em? Về ngoại hình thì em cũng thấy là cũng ổn mà. Quan trọng đối với em là tính cách và cái sự ổn định sau này. Hai đứa đã giao lưu văn nghệ chút cho nó thoải mái cái nào. Hát tặng một bài hát nào đó để mình trao nhau cảm xúc ban đầu để xem điện trong người nó có chạy vòng vòng hay không. Điện con nhảy chạy luôn rồi chú ơi. Điện chạy thôi. Chạy luôn rồi. Nắm hai tay nhìn vào mắt nhau. Tay anh lạnh quá. Nắm hai tay luôn. Đang run. Nắm hai tay đừng có ngại đó. Đúng rồi. Chúng ta đang hỗ trợ về trao nhau những cảm xúc ban đầu. Đó, hát tặng Thuyên bài gì đi. Anh thì anh hát hơi dở, nhưng mà anh cũng có chuẩn bị một bài, nhưng mà hy vọng là sau khi anh hát xong em vẫn còn đứng đây. Đêm nay anh nhớ em, anh ngước lên hỏi sao trên trời, sao lung linh sáng tươi, hình bóng em trong tim anh đó. Ta trao nhau tiếng yêu, nguyện mãi yêu mỗi em trong đời. Xa xăm trong giấc mơ, người dấu yêu có mơ về anh. Có, người dấu yêu có mơ về anh về con. Mỗi đứa có 30 giây để nói một câu nào đó. Chúng ta tiến hành bấm nút. Hãy nói bằng cả trái tim của mình nha. Phải nói. Chắc nó đứng tới sáng quá. Dạ. Thì hôm nay đến chương trình này anh cũng mong là em có thể là cho chúng ta một cơ hội để có thể sau này tiến xa hơn. Em cũng đồng ý. Chúng ta đã trao đổi cùng nghe góp ý của người thân. Đã đến lúc chúng ta tự quyết định cuộc đời của mình bằng một nút bấm. Nếu chúng ta cảm giác trái tim mình rung động thật sự, mình hãy bấm nút. Và khi bấm nút, chúng ta phải có trách nhiệm với nút bấm đó. Còn nếu không,
Chúng ta để nút bấm cho người khác nha. Thành ra các bạn phải sống thật với suy nghĩ của mình nha. Rồi 1 2 3. Hết thời gian. Em không bấm. Em hãy nói một chút lý do. Em rất là xinh đẹp nhưng mà cảm giác không phải là yêu cho nên là không có bấm. Em bấm là tại vì em muốn là mình cứ nói chuyện là bạn cũng được, ban đầu là bạn để tìm hiểu, để biết nhau nhiều hơn. Sau đoạn cuối cùng em vẫn nói là hãy cho nhau cơ hội, cô gái đồng ý. Dạ, tại vì khi mà về tới cái vị trí, cái ghế thì con lại có cảm giác khác. Giá như đừng nói là chúng ta hãy cho nhau cơ hội. Dạ. Thì anh nghĩ rằng cô gái cũng sẽ không bấm nút đâu. Dạ. Thôi, một thay đổi rất nhanh. Thôi, đó là cảm xúc của mọi người. Rồi, chúc các bạn sớm hạnh Coi phúc. sao mình không thích cái gì ở người đàn ông. Anh thích người phụ nữ như thế nào trước em? Biết quan tâm, chia sẻ, biết tôn trọng người trên rồi và biết cách cư xử là được rồi. Dạ. Đặc biệt là phải chung thủy. Dạ em rất là chung tình anh. Em Dạ, một vậy mối là- tình là từ vậy là đó quá giờ tốt 5 năm rồi. tới giờ luôn anh. Dạ, dạ. Được chưa? Dạ được. Vậy thôi hả? Đơn giản vậy thôi hả? Cao thấp mập ốm gì cũng được hết. Quá dễ. Rửa chén được không? Dạ, rửa chén được. Em tên là Đỗ Phương Duyên, hiện tại em đang làm việc và sinh sống tại Sài Gòn. Năm nay em 32 tuổi, em tuổi con cọp. Dạ, em làm nhân sự. Em là dành cả tuổi thanh xuân để tính lương cho đồng nghiệp đó chị. Trời ơi, hay quá. Làm nhân sự là khó tính lắm đó nha. Sao anh biết hay vậy? Trời ơi, làm nhân sự là một trong những khâu rất là khó. Mà dưới là mọi người rất là sợ. Chàng trai bên đây, mình giới thiệu về mình đi. Chào anh Quyền Linh, chào chị Cát Tường và chào quý vị khán giả có trong phim trường. Tôi tên là Lê Duy Linh, năm nay tôi 38 tuổi. Tôi sinh ra ở Sài Gòn. Tôi đang sinh sống và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh. Đang là kỹ thuật cho công ty cung cấp thiết bị cho rạp chiếu phim á. Kỹ thuật á hả? Dạ. Về âm thanh ánh sáng Dạ. hả? Không, về âm thanh. Kỹ sư âm thanh đó Kỹ hả? sư âm thanh, dạ. Rồi, một bên là nhân sự, một bên là kỹ sư âm thanh. Bên kia 32, bên đây 38. Ưu điểm khuyết điểm của em là gì? Dạ, ưu điểm của em là sự nhiệt tình, em cũng vui vẻ, tính em cũng năng động, nhiều khi nó cũng tăng động. Tăng động luôn. Khuyết điểm của em là cũng hơi nóng tính chút xíu. Cái gì mà không vừa ý em là em hơi khó chịu, mặt em nhăn, khó chịu. Không đừng nhăn. Dạ. Không nhăn là đã thấy khó chịu rồi, nhăn chi nữa. Dạ. Sở trường sở đoản của mình là gì? Em thích đi du lịch. Mình còn cái gì nữa? Dạ em cũng thích ca hát. Ca hát. Chị có dám nghe không? Dám chứ. Sở trường hay là sở đoản? Em hát thử Hát nha. thử là biết liền nó sở gì ha. Rồi xin mời. Dù đã biết yêu người luôn trái ngang, nhưng em vẫn yêu người thật lòng, dù cho nhiều đớn đau. Tình vẫn đã sâu tận trong trái tim, sâu trong đáy lòng, sẽ cho anh rất nhiều, dù cho ai kia luôn hững hờ. Xin cho anh trái tim em yêu dại khờ, xin cho ai nỗi cô đơn luôn khuất sâu trong lòng. Vẫn biết yêu người không lối thoát, nhưng tình em nơi đây sẽ trao về anh mãi mãi. Dù cho mai sau người không yêu em, thì lòng em vẫn thế. Vẫn biết yêu người không lối thoát, nhưng tình em nơi đây sẽ trao về anh suốt đời. Một lòng yêu anh, yêu bằng con tim em mãi muôn đời. Hay quá. Giọng quá trầm quá vang luôn ha. Vậy là sở trường là ca hát rồi đúng không? Dạ. Rồi bạn trai bên kia cảm nhận như thế nào về giọng hát của bạn nữ? Giọng hát hay chị. Em hát được không? Dạ em hát được. Em hát câu đi. Ô hay mất tình lại buồn hay sao, khi anh đã nguyện một đời yêu em. Dù cho nét môi son phai mờ, dù cho mắt xanh kia hững hờ, và dù năm tháng phôi phai. Rồi, em có những cái ưu điểm gì? Dạ, ưu điểm của em là hòa đồng, biết quan tâm, chia sẻ. Còn khuyết điểm? Khuyết điểm em là hơi ít nói. Ít nói. Không sao, ít nói cũng là một ưu điểm đó em. Rồi còn có tật xấu gì không? Dạ, không có tật xấu. Không có. Em có mấy mối tình rồi? Dạ, em có 2 mối tình rồi. Mối tình dài nhất là bao năm? Mối tình dài nhất là được 3 năm. Tại sao chia tay?
Tại vì lúc đó em lo sự nghiệp của em á, cho nên người ấy không có đợi em được á, nên là cô ấy đi lấy chồng á. Bây giờ công việc ổn định chưa em? Công việc thì giờ cũng ổn rồi chị. Nếu bây giờ được thì bao lâu mình sẽ tiến tới hôn nhân được? Nếu mà được thì 6 tháng đến 1 năm là. Tình trường mình sao cưng? Dạ, mối tình chính thức của em á là được 5 năm. Rồi lý do sao chia tay? Dạ, tụi em cũng gần đến lúc là cưới nhau rồi thì hai gia đình có nhiều trục trặc á xảy ra á, nên sau đó 2 năm thì tụi em chia tay. Rồi gần đây có mối tình nào nữa không? Dạ, nhỏ lẻ em chưa có chính có thức. nhỏ lẻ nữa hả? Chưa tính hả? Vậy là mình ở không bao lâu rồi? Dạ, ở không khoảng 3 năm rồi. Lý do tại sao 3 năm không có ai? Dạ, chắc tại đi du lịch nhiều quá chị. Em hay đi du lịch lắm hả? Dạ đúng rồi, Có nhiều đi khi công việc sao? Cuối tháng chuyển lương là đầu tháng đi du lịch cho xả stress đó chị. Sung sướng quá ha. Rồi vậy bây giờ muốn tìm một mẫu người như thế nào? Trưởng thành. Em thì thích nấu ăn, thế nên em không thích dọn dẹp, thế nên là cần một người biết rửa chén là được rồi chị. Vậy đó giờ ăn xong đập chén luôn hả? Rửa chén được em trai. Biết rửa chén, biết rửa chén, biết dọn dẹp nhà cửa. Vậy được. Cao chắc khoảng từ gần 1m7. Tại em cũng cao 1m62 rồi. Em hay giày cao gót nữa chắc lên gần 1m7 luôn. Cao nhiêu? Dạ em cao 1m68 chị. Được rồi. Dạ được rồi chị. Rồi bây giờ em tưởng tượng bạn trai bên kia sao, em đoán luôn đi. Hai bên cứ trao đổi với nhau trực tiếp luôn đi cho nó thoải mái. Em cũng mong muốn có một chàng trai là có trách nhiệm rửa chén cho em nha anh. Rồi anh sẽ rửa chén cho em. Thôi rồi. Chưa thấy mặt mà đòi rửa chén cho người ta luôn. Thích cái gì không thích cái gì nói luôn cho ảnh đi coi sao. Mình không thích cái gì ở người đàn ông. Anh thích người phụ nữ như thế nào trước đi em? Biết quan tâm chia sẻ, biết tôn trọng người trên rồi và biết cách cư xử là được rồi. Dạ. Đặc biệt là phải chung thủy. Dạ em rất là chung tình anh. Em một vậy mối là- tình là từ vậy là đó quá giờ tốt 5 năm rồi. tới giờ luôn á anh. Vậy hả? Được chưa? Dạ được. Vậy thôi hả? Đơn giản vậy thôi hả? Cao thấp mập ốm gì cũng được hết. Quá dễ. Rửa chén được đúng không? Dạ rửa chén được. Giặt quần giặt áo được đúng không? Dạ được. Quét nhà cửa được đúng không? Dạ được. Giữ em bé được không? Dạ tất nhiên là được rồi. Được luôn hết Em không? rất là mong muốn. Đúng là đàn ông của gia đình. Bên đây ngon rồi đó. Tìm một người bạn gái là có yêu cầu gì không? Biết tôn trọng mình là được rồi chị. Có cái điều gì em không thích ở người bạn gái không? Thì đừng có khó chịu quá, nóng tính quá cũng không được. Trong profile chương trình em ghi là em định không có lấy vợ đúng không? Dạ thì nhiều khi em cũng nghĩ là do phụ nữ nhiều khi nóng tính quá mình cũng ngại á. Mình cũng Trời, sợ. phụ nữ nào nóng tính lâu lâu mới có người thôi chứ em. Sợ cái không muốn lấy vợ luôn. Sợ phụ nữ hả? Không phải sợ phụ nữ mà sợ cái tính cách, cái tính Sợ của nóng phụ tính nữ. rồi sợ gì nữa? Sợ mà hay cầm ràm, nóng tính hay cầm ràm này. Dạ. Rồi có sợ phụ nữ gì nữa không? Dạ không. Bây giờ đã muốn lấy vợ chưa? Dạ bây giờ có thể lấy vợ được rồi. Dạ. Mà giờ gia đình em phản đối thì em tính sao? Chắc không có phản đối đâu chị, tại em cũng lớn rồi nên là em có thể quyết được cái vấn đề đó. Ngộ quá ta, tự nhiên sao mà có ý nghĩ sợ phụ nữ đâu có ai mà hung dữ gì đâu nha, yên tâm không có sao hết trơn á. Trời đất ơi, Lúc em chia tay em cũng định không lấy chồng luôn á chị. trời ơi, Nhưng rồi mà- hai người này xứng luôn. Nhưng mà lúc mà chương trình gọi điện cho em là gật dậy cái niềm đam mê của em rồi chị. Đam mê lấy chồng hả? Mê trai. Mê trai. Bây giờ em cảm nhận cô ấy có càm ràm không? Em chưa thấy cầm ràm. Có nóng tính không? Dạ em chưa thấy. Có đó. Có. Nãy cô nói hơi nóng tính đó. Nóng tính. Cuối tháng em có nóng tính không? Cuối tháng mới nóng tính đúng Cuối tháng không? mới nóng tính. Ta gọi là tới tháng nóng Tới tính tháng đó. nóng tính. Dạ không. Cuối tháng là tính lương em mới nóng tính anh. Bình thường là đầu tháng giữa tháng không sao. Thì tới tháng đó. Tới tháng là nóng tính là bởi ai cũng đòi lương đó. Nói gì mà mọi người cười vậy? Mới tới tháng mà. Ảnh mà càm ràm với lại là nóng tính là anh rút lui luôn á. Em không có càm ràm đâu anh. Khó chịu không? Em có khó chịu tí tí thôi. Nhân sự khó chịu lắm. Lên hỏi gì cũng cự chứ á. Nhưng mà em nghĩ là em mới có thể làm cho ảnh vực dậy lương được giống em anh. Ồ vậy hả? Dạ. Em có Không- thể không quản cần. lý anh được đúng không? Dạ đúng rồi. Anh này anh hiền lắm. Nhưng mà đừng có gọi là gì ăn hiếp đàn trai quá nha. Em con cọp chứ em không có giữ đâu anh. Trời ơi, Nhìn con em cọp. hiền không? Quá hiền. Bên đây em tuổi gì ta? 38 tuổi con gì ta? Tuổi thân anh, tuổi khỉ. Tuổi khỉ hả? Cọp với khỉ hả? Em ghét nhất cái tật xấu gì của người đàn ông? Dạ em sợ đàn ông mê tín lắm anh. Mê tín, sợ mê tín hả? Dạ giống như tuổi thân với dần á.
Dần Em- thân tỵ hợi là tứ hình xung đó. Em có mê tín không? Dạ em không có mê tín. Thí dụ giờ 2 cái tuổi mà không hợp với nhau á, em có chịu lấy nhau không? Thì giờ cuộc sống mình bây giờ hiện đại rồi, cái tuổi tác đâu có quan trọng vấn Đúng đề rồi. với tính cách con người thôi anh. À, không có mê tín. Anh này anh hiền lắm, khoảng bao lâu cưới được? Em nếu được thì đẻ luôn à, không sao hết. Trời ơi, chưa cưới đẻ luôn ghê vậy. Nghĩa là cưới xong đẻ đó chị. Không, đẻ luôn được không? Được anh. Được không? Được. Em thích con trai hay con gái? Đừng BD là được rồi. Hả? Trời ơi trời, cái vụ này khó nói lắm. Sao cũng được, đừng Dạ, BD miễn anh đàn ông là được rồi. Đó, cái đó mới mệt đó, cái đó mới mệt á. Đàn ông 100%. Chắc không? Được không? Được. Anh là đàn ông em ơi. Rồi, ngon lành ha. Anh là đàn ông Khẳng rồi. định luôn rồi. Bây giờ mình có đi với người nhà, có người thân, có ai hỗ trợ mình không? Dạ em có bạn bè với đồng nghiệp em đang ở dưới ạ. Rồi, cho chị gặp bên đại diện bên nhà gái. Dạ, em chào chương trình em chào anh Quyền Linh, chị Cát Tường ạ. Theo em nhận xét thì em thấy anh này cũng hiền lành và thật thà, dễ thương. Cho nên là nghĩ là anh chị cho nhau cơ hội để tìm hiểu. Được không? Dạ được ạ. Anh đàn ông không? Dạ được ông. Đàn ông. Em thấy được hả? Em trai đi với ai? Em đi với mẹ của em. Có bác hả? Dạ, chào bác. Chào cô Cát Tường với Dạ. chú Quyền Linh. Dạ, chào bác. Bác là mẹ của Duy Linh. Duy Linh cũng hiền lành, cũng đi làm về tối rồi cũng phụ mẹ lo công việc nhà. Thấy con dâu tương lai thế nào bác? Dạ dâu thì bác thấy là cháu cũng vui vẻ, hiền lành, đẹp. Bác chịu Bác không? thích, dạ chịu. Bác cũng mong cho hai đứa tìm hiểu với nhau, đi tới hôn nhân. Cảm ơn bác nha. Dạ, cảm ơn bác. Hai bên cũng đã khảo sát rồi, bây giờ vấn đề còn lại là hai đứa nha. Mở cửa trái tim. Quà gửi cho em. Dạ. Cảm ơn anh, Dạ. em tặng anh. Dạ, cảm ơn em. Em có cảm nhận gì về anh? Để em đem mất kiến vô cái đó. Kiểm tra nhân sự á. Kiểm tra anh có phải đàn ông không? Cái đó kiểm tra sau, anh thấy em thế nào? Thì nhìn em cũng dễ thương. Những thời gian mà rảnh rỗi á, anh thường làm gì? Anh rỗi thì nếu mà ở nhà anh dọn dẹp nhà cửa. Anh có rửa chén không? Có rửa chén. Cô này cô cứ lo chuyện rửa chén không hả? Công việc của anh có hay thường đi công tác không? Công việc thì cũng hay đi công tác. Anh có thường kết hợp việc công tác với việc du lịch? Cũng có em, cũng có ví dụ như mình đi công tác mà có thời gian á thì mình ở lại chơi 1-2 ngày. Anh ở lại anh nhớ rủ em đi chơi theo ha. Ok, sẽ mua vé cho em ra đi chung với anh. Em đang suy nghĩ tới có con thì em sẽ dạy con bằng tiếng Anh, tự em dạy luôn, không biết anh có thích vậy không? Rất là tốt, mình hướng cho con đi theo tiếng Anh thì càng tốt. Vậy hai người nói chuyện tiếng Anh khúc nghe coi coi. Bắt đầu. How you think about the future? Have a baby? You like a girl, a boy? You mean the children, our children? How many children do you want to have? I want to have 2 children. One boy, one girl, right? Mệt của nó tiếng Việt cho dễ hiểu đi. Lấy nhau về kinh tế trong gia đình ai quản lý? Em nghĩ là không cần phải là một người nào đó phải giữ một cái số tiền của hai người, tuy nhiên là biết chăm lo cho gia đình. Anh cũng nghĩ vậy. Dạ. Tâm đầu ý hợp quá ha. Nếu mà quen thì cuối năm em lấy được không? Cuối năm mình kết hôn được không? Em cũng muốn lập gia đình rồi, thế nên là cuối năm được, không sao hết ạ. Vậy là tốt rồi. Anh nghĩ mình đến đây cũng là cái duyên của mình rồi. Em tin duyên nữa. Quá tốt rồi. Nếu mà cái duyên đó mà mình phát huy được thì thành cái nợ để mình Lâu đài tình ái, bắt đầu. Anh ơi lâu đời tình ấy đó, sáng trong ánh tinh cầu xa, cho nên cho dù nghìn năm qua còn vẫn vươn đôi hồn hoa. Anh kết lầu hoa bằng thơ tình ai, cho mắt em xanh đến tận muôn đời. Chuyện tình mình chưa nghe lừa dối, lời hẹn đầu chưa đi vào tối, thì lâu đài mang tên tình ai, đón hai đứa chúng ta mà thôi. Đẹp đôi, đẹp trai, xinh gái. Các bạn đủ cảm nhận thì chúng ta có nên bấm nút hay không? Và nên nhớ, bấm nút chúng ta cần có trách nhiệm với việc bấm nút của mình nha. 1 2 3. Chúc mừng các bạn. Nào, hai người nắm tay nhau đi. Nắm tay nhau thật chặt, giữ tay nhau thật lâu nha.
để em hôn anh. Tuyệt vời. Châu Âu, một anh nữa ở ngoài Hà Nội và một anh nữa thì ở trong Sài Gòn này rồi. Và các anh chị thì đều lập gia đình và đều phải có cái trách nhiệm với cả gia đình nhỏ của mình. Và anh thấy là bố mẹ anh thì già và mình cần phải có cái trách nhiệm nó cao hơn để thay thế những anh chị đang rất là nhiều việc. Dạ, Đấy. vâng. Dạ em hiểu. Nói chung đối với em là chữ hiếu là quan trọng nhất. Gia đình em có 2 người, em là đầu và em trai kém 3 tuổi đã lập gia đình. Thì hiện tại em đang làm việc ở Hà Nội cùng với bố mẹ ở đi về giữa Hà Nội và Nghệ An á. Thì em thì định hướng em sẽ ở Sài Gòn. Lý do là thực ra cũng không có lý do gì lớn lắm. Về công việc thì em có thể phát triển ở miền Bắc hay miền Nam đều được, nhưng mà em cảm thấy mình sống happy hơn, vui vẻ và tận hưởng hơn khi mình ở đây. Cũng như là cái tính cách của em á, tính cách của em khi em trở về Hà Nội làm việc thì có rất nhiều người nhận xét là tại sao Loan có thể nói với khách hàng như thế, tại sao em lại chia sẻ những điều như thế. Và có nhiều người còn nói là trông em khá là Tây, thì thực sự là tính cách của em khá là hướng ngoại và có nhiều điểm giống như một cô gái Tây á, về mặt suy nghĩ, muốn là làm hoặc là sẽ không có vì một cái điều gì đó mà mình giấu cái cảm nhận thực của mình ra cả. Thì khi sống ở Sài Gòn thì em không cần phải nghĩ đến những cái điều đó. Em nghĩ gì và em cho rằng điều gì là đúng thì em sẽ thể hiện nó, miễn là nó là đúng đắn và tốt. Thì em cảm thấy mình em dùng cái từ là em tận hưởng được nhiều hơn cuộc sống của em khi em ở Sài Gòn đó, từng ngày những ngày bình thường. Còn nó cũng có những cái trở ngại khi mà em về ra Bắc để thăm bố mẹ thì cũng khá là khó. Thế là hiện tại bố mẹ em đang ở Hà Nội. Vâng, bố mẹ đi về giữa Hà Nội và Nghệ An. Quê Quỳnh Lưu là quê của Công Vinh ấy. Dạ đúng rồi. Tại vì là Khánh Chi em Công Vinh là học dưới anh 3 lớp. Vâng, Đại học Văn hóa Hà Nội. Đúng rồi, Dạ. ở học Đại học Văn hóa Hà Nội. Em có biết gì về Hà Nam không? Em biết. Quê hương của Nam Cao có món cá chấm kho tộ rất là ngon. Chuối già, chuối ngự gì đó. Chuối ngự làm Vũ Đại. Vâng. Và cá kho cũng là làm Vũ Đại, đấy là những món mà Tiến Vua ngày xưa. Nhà anh thì không có gần chỗ đó, nhưng nhà anh thì bây giờ là đang gần một cái ngôi chùa lớn nhất Việt Nam, lớn nhất thế giới. Dạ. Rồi, chào em trai. Mời nhà gái giới thiệu về mình. Mình giới thiệu đi nào. Xin chào anh bạn nam cùng chơi với em hôm nay. Xin chào hai MC và các quý vị khán giả. Em là Vũ Thị Loan, 29 tuổi, đến từ Quỳnh Lưu, Nghệ An và hiện đang làm việc ở một công ty về thực phẩm. Em làm ở đâu? Em làm việc tại Thành phố Hồ Chí Minh. Thành phố Hồ Chí Minh. Hiện giờ em đang cư ngụ ở đâu? Tức là mình ở em sống ở Tân Phú ạ. Ở Tân Phú và làm việc ở quận 3. Quận 3. Vâng. Rồi bạn nam có nghe rõ không ạ? Em nghe rõ rồi ạ. Thế là thuộc lý lịch rồi nhá. Dạ vâng. Rồi, mình giới thiệu cho mình kia nghe luôn đi em. Em tên là Nguyễn Tiến Đạt, sinh năm 1987, ở tại Hà Nam và khi học tập và lập nghiệp thì tại Hà Nội. Em ở Hà Nam, làm việc tại Hà Nội. Dạ vâng. Em làm công việc gì? Hiện tại thì em có mở một cái salon cắt tóc nam.vn và quản lý hệ thống đấy thì được 10 năm nay rồi. Ồ, vâng. Nguyên hệ thống cắt tóc luôn? Dạ vâng ạ. 10 năm rồi? Dạ vâng. Giỏi nha. Tức là bạn 87 là bạn nhiêu tuổi thôi? Giờ tôi hết cộng trừ nhân chia được rồi. Ba mấy á? Nếu mà tính năm nay thì chắc là 34 ạ. 34. Vâng. Năm nay là nó 2021 rồi đó. Vâng. 34. Mình là bao nhiêu ha cưng? 29 ạ, em là sinh năm 92. 29 34 Linh ơi. 29 34. Sao? Rồi. Đây là lần thứ 4 chương trình gửi 10 lời tham gia cho em. Năm 2017 thì chương trình có mời em đi 3 lần, nhưng lúc đó thì em chuyển công tác ra Hà Nội sống. Và em mới trở lại Thành phố Hồ Chí Minh được nửa năm nay. Em có 3 năm đầu tiên sống tại Sài Gòn và sau đó em chuyển ra Hà Nội làm việc 3 năm và em mới trở lại đây. Có nghĩa là chương trình mời. Chứ Không, em đăng ký lại. Em đăng ký chứ đúng không? Dạ vâng. Và đây là lần thứ 3 rồi. Thứ tư. Ồ. 3 lần trước thì không có tham gia. Vậy là định mệnh rồi. Vậy là duyên đấy. Định mệnh. Không phải là duyên luôn, Linh ơi, định mệnh luôn. Định mệnh luôn. Còn bạn nam thì sao? Có phải là lần thứ 4 không? Em thì là lần đầu tiên đăng ký tham gia chương trình, tại vì là mình cũng đến tuổi lập gia đình, xong là cứ xem cái chương trình trên YouTube thấy hay quá, mình bảo là thôi có khi là mình đăng ký để tham gia chương trình. Rồi, mời nhà gái giới thiệu về ưu khuyết điểm của mình. Ưu điểm của em là một người rất là năng động và nhiều năng lượng, luôn tìm tòi sự mới mẻ và mình làm cho bản thân có nhiều trải nghiệm hơn và tiến bộ hơn đấy. Còn về nhược điểm thì em
em khá là tập trung trong công việc, tức là trong một cái ngày làm việc thì gần như em sẽ ít nhắn tin cho những cái mối quan hệ riêng. Và khi làm việc thì em sẽ làm cho xong thì em mới để ý những chuyện khác. Tức là em tập trung cao độ vào cái việc mình đang ưu làm. tiên em nhiều khi có thể bị phân tâm nhưng em sẽ ưu tiên cho nó trước. Và khi mà đói hay là buồn ngủ thì em dễ cáu gắt với người khác. Đó là cái nhược điểm đó đúng không? Vâng, và nhiều khi trong công việc thì em cứ kỳ vọng là mọi thứ diễn ra theo ý mình, nên nếu mà có điều gì đấy mà xảy ra không đúng thì em dễ thể hiện cái sự nóng nảy. Vâng. Còn một điểm nữa là cái liên quan đến sở thích của em thì có thể một số người sẽ nghĩ là đấy là điểm yếu, đó là em là một người thích du lịch bụi. Dạ, đi phượt đó phải không? Vâng. Em đi khắp tất cả các tỉnh thành ở Việt Nam với xe máy một mình và đi sang Campuchia. Và tức là cái sở thích của em là được đi tới nhiều nơi và khám phá. Em dám đi phượt mà một mình á? Vâng, và em đi giữa Hà Nội và Sài Gòn bằng xe máy 3 lần rồi. 3 lần luôn? Wow, bạn này cá tính quá. Đi xe máy một mình luôn mà đi từ Sài Gòn Hà Nội rồi Hà Nội Sài Gòn là cứ như vậy 3 lần rồi. Vâng, 2014, 2017 và 2020. Wow. Dạ. Bạn có điểm yếu gì không? Có nói rồi đó. Cái điểm đó gì? Thì điểm yếu của em là em có một số cái không tự tin thì em nó có thể là làm mất năng lượng của em á. Tức là đôi khi em bị mất năng lượng chỉ vì 1-2 lý do gì đấy rất là dễ. Nếu mà Tụt người mút. khác ta gọi là tụt mút đó phải không? Em dễ tụt mút đúng không? Nếu mà người khác nắm được điểm yếu đấy của em thì có thể là họ sẽ làm cho em không còn sức chiến đấu nữa. Rồi, kiểu như thế. mời nhà trai. Ưu điểm khuyết điểm của bạn là gì? Em có một cái ưu điểm nó đặc biệt hơn cả mọi người, đó là một cái sở trường từ ngày em là sinh viên. Anh nói lớn hơn chút được không ạ? Ok bạn. Từ ngày sinh viên ấy, thì em có một cái sở trường rất là đặc biệt là em viết kịch bản game show. Và có một cái kịch bản game show của em rất là hot, và cái thời điểm đấy thì mình hãy còn ít tuổi quá, kinh nghiệm về truyền hình hoặc là luật pháp thì mình không có biết nhiều. Nên là cái kịch bản của mình đưa nhiều các công ty truyền thông quá, và cái chương trình của mình nó bị ăn cắp bản quyền. Và cái đấy là cái điểm mà cũng là một bài học cho em rất là nhiều trong cuộc sống. Từ viết game show từ những năm trước rồi hả? Dạ vâng, cách đây phải đến 14-15 năm về trước. Đó là ưu điểm là thiên người nghệ thuật rồi đó. Dạ vâng ạ, em học quản lý văn hóa nghệ thuật của Đại học Văn hóa Hà Nội. Có nghĩa là em học cũng về nghệ thuật, nhưng bên em học là để có thể là quản lý chứ không phải học để biểu diễn. Rồi anh hiểu rồi, học Vâng quản lý ạ. văn hóa nghệ thuật. Dạ vâng. Nhưng mà bạn viết rồi cái đó của bạn bị người ta lấy mất hả? Cái chương trình đó được phát sóng trên truyền hình và mình biết là hóa ra là cái chương trình này của mình đã bị ăn cắp bản quyền ạ. Vâng ạ. Rồi cái thời đó thì bản quyền nó cũng chưa có chặt chẽ lắm. Bây giờ thì chặt chẽ rồi. Dạ vâng. Thôi, đó là ưu điểm của em là tham gia nghệ thuật nè, viết nghệ thuật từ rất sớm nè. Những người làm nghệ thuật thì rất là nhạy cảm, rất là năng động ha, cũng đầy những cái sáng tạo. Vâng. Rồi em có khuyết điểm gì không? Khuyết điểm thì cũng có. Thí Tại dụ? vì là ví dụ như là người ngoài Bắc thì người ta nói là con trai thì hơi gia trưởng, hoặc là có những người gia trưởng quá, thì em là trong cái không phải là gia trưởng mà em kỹ tính. Có nghĩa người ta nghĩ kỹ tính là gia trưởng. Đấy. Ví dụ như là em cần cái gì cũng trong nhà cũng gọn gàng sạch sẽ, và người nào mà làm không được có gọn gàng sạch sẽ thì mình luôn nhắc nhở người ta làm theo để giống mình. Với cái nghề của em phải chỉnh chu ha. Vâng. Cái nghề tóc là phải chỉnh chu, phải kỹ càng, phải gọn ghẽ, sạch sẽ, rồi là đảm bảo vệ sinh môi trường nữa. Vâng. Rồi, em có mấy mối tình rồi em trai? Em là tình trường có 3 mối tình chính thức, còn những cái mối tình kia thì nó là thoáng qua thì không có 3 mối tình chính thức. Vâng. Mối tình dài nhất là bao lâu? Kéo dài tầm gần 2 năm ạ. 2 năm. Mối tình Vâng. thấp ít nhất là bao nhiêu lâu? Là mối tình thời sinh viên có 6 tháng đấy ạ. Sau những mối tình đó thì mình thấy mình thiếu sót gì trong những cái lần chia tay đó, mình thiếu sót những gì? Có nghĩa là cái thời điểm quyết định thì mình không có quyết đoán. Không quyết đoán. Vâng. Có nghĩa là lúc đấy mình còn đắn đo. Cái lúc đấy thì tuổi mình cũng vẫn còn trẻ. Rồi. Vâng. Coi như tính thiếu quyết đoán trong tình yêu. Còn mình thì sao em? Mấy mối tình rồi? Em chưa có một mối tình nào cả. Thiệt không vậy? Trời ơi! Lý do là
Em tập trung vào công việc và trước đây em còn đi dạy nữa. Em là gia sư toán cho các bạn học sinh suốt 10 năm. Và lớp mấy? Toán lớp mấy cưng? Từ lớp 5 cho đến lớp 12. Ồ, vậy đó. Nhưng mà lúc em nửa năm trở lại đây thì em cũng quyết định là em bỏ không làm nữa để dành thời gian cho mình thoải mái hơn. Và thời gian rảnh thì em thích đi du lịch bụi, và thực sự là có những lúc em chỉ muốn mình đi một mình để mình tự trải nghiệm cho sâu á, và em không có nhu cầu có bạn trai. Lý do tiếp theo là em có một số cái quan điểm về tình yêu nó hạn chế cái điều đó. Cũng em thích rất nhiều người, gần như là lúc nào em cũng thích một ai đấy, và cũng có khá nhiều người thích em. Nhưng em có quan điểm như thế này là em khi mà yêu nhau á, em rất là sợ cái một trong hai người bị chịu đựng một cái sự tổn thương nào đó. Thì em cảm thấy nếu mà chưa hiểu nhau hoặc là không muốn có nghĩa là ví dụ như thế này, là lúc mà em học sinh viên ở Hà Nội thì có những anh thích em nhưng mà em đều từ chối hết, tức là em không có muốn có một tình yêu nào ở đấy cả, vì em nghĩ là sau này em sẽ vào Sài Gòn lập nghiệp thì không muốn một ai phải đau khổ hết. Phải vương vấn, phải tổn thương về cái việc đó. Mặc dù có thể trong lòng em quý người ta rất nhiều, nhưng mà em rất sợ cái nỗi đau từ tình yêu gây ra. Rồi em có 3 cái tiêu chí về một người bạn trai. Tiêu chí đầu tiên đấy là cái ý chí và cái nghị lực vươn lên của người đàn ông đấy. Thứ hai là cái sự chủ động của họ trong mối quan hệ với người nữ. Và thứ ba đấy là sự chân thành, có nghĩa là khi yêu nhau thì phải tôn trọng chứ không phải vu vơ hay là vì khỏa lấp cái thời gian tẻ nhạt của mình mà yêu. Rồi, chị hiểu rồi. Mà chị hỏi nè, em nói em không có nhu cầu của bạn trai. Nếu vậy thì ngày hôm nay khi mà em tham gia bạn muốn hẹn hò là em đã chuẩn bị cho cái việc là em sẵn sàng có bạn trai chưa? Em mong muốn điều này từ năm 2017. Có nghĩa là mình không còn muốn đi du lịch một mình nữa đúng không? Vâng, thực sự bây giờ nếu mà có anh bạn đi cùng thì quá tuyệt vời. Quá vui đúng không? Em không muốn đi một mình nữa. Chứ mình 29 tuổi là đến cái tuổi mình không thể một mình được nữa rồi. Vâng Nghe. ạ. Đâu để chị gặp. Chào chị. Chào em. Trời ơi, như em quen á ha. Em với chị Vân thì gặp nhau cũng khoảng 2-3 lần. Có chương trình Xuân Phát Tài. Đó, đúng rồi. Em đó. cũng làm tóc cho các nghệ sĩ ở trong đó. Đúng rồi, đó bởi vì chị nói chị nhìn em là chị thấy quen. Mà em thấy cái bạn bên đây nghe cái cách bạn nói chuyện em thấy bạn cá tính không? Đi phượt một mình. Em chỉ sợ là cá tính hơn em. Đó, nhưng mà có thể em đây là một cái chất xúc tác để em có thể viết được những cái kịch bản hoặc là những cái idea mới á. Chị cảm giác như vậy. Bạn trai có thích du lịch giống như bạn gái bên kia không? Em thì có sở thích là du lịch, mua sắm và ẩm thực. Đấy là những cái chính, ngoài việc xem phim giải trí bình thường. Đó, cũng thích du lịch nữa. Thích du lịch nhưng em không có du lịch phượt như vậy. Mà em đến một cái địa điểm nào đó thì mình đi bằng cái phương tiện như là máy bay hay là dùng tàu hỏa các thứ đến điểm đấy. Sau đó thì mình ở cái địa danh đấy mình thuê xe máy mình bắt đầu mới đi phượt. Bắt đầu mới đi. Đấy. Nó là an toàn. Có nghĩa là em muốn an toàn cho bản thân và những người đi xung quanh của mình. Và vẫn khám phá được tất cả. Thế em mong muốn cái người bạn gái của mình sẽ như thế nào? Em mong muốn một người bạn gái là thứ nhất là họ biết đối nhân xử thế, thứ nhất là đối nhân xử thế giữa trong gia đình, giữa chồng với cả những người nhà của gia đình chồng, và đối nhân xử thế với xã hội. Ví dụ như là bạn bè mình đến chơi, nhiều khi là bạn anh Đinh đến chơi mà vợ mà cứ càu nhau khó tính thì mất bạn, đúng không? Đấy thì cần phải biết đối nhân xử thế. Có thể là trước mặt thì vẫn vui vẻ về nhà góp ý với chồng sau, và em thấy là rồi gì nữa. Như bạn ấy yêu cầu về em thì em thấy là những cái yêu cầu đó thì em có thể đáp ứng được. Đó là về tính cách đúng không? Vâng. Bây giờ ngoại hình thì em muốn sao? Ngoại hình thì em muốn một người phụ nữ ưa nhìn, làm sao tương đồng với cả bản thân em, chiều cao và ngoại hình. Học thức cũng vậy. Rồi, để anh Quang xem coi cái yêu cầu của em có giống như ở đây không nha. Cho tôi xem mắt đàn gái cái nào. Em chào anh Linh. Ôi, chào em gái, dễ thương, xinh. Cao bây giờ nghe câu dáng như người mẫu ấy, ông Linh ạ. Đấy, nhưng có vẻ thế này là nãy giờ anh thấy em là một người quá cầu toàn, cũng như là một con người gọi là quá thận trọng, thành ra không tìm được người yêu cho mình, hoặc là em không cần tìm người yêu để cho khỏi có những cái gì đau khổ về sau. Quá cầu toàn ha, đúng không? Chứ không phải là khó tính lắm.
Không khó tính. Không. Bây giờ thì em muốn tìm một nửa yêu thương của mình như thế nào? Cái đầu tiên mà anh Nam vừa nói thì em dư sức, tại vì em là một người cực kỳ thân thiện và rất cởi mở. Bạn em từ người già đến trẻ con, và từ những em bé bị tật nguyền ở Tây Bắc hay là ở bất kỳ đâu em đều tiếp xúc và đều yêu thương họ. Và cái lý do mà em đi du lịch một mình như vậy á là vì trước đây khi là học sinh thì em chỉ biết sách vở thôi, vì em nghĩ đấy là cái con đường duy nhất để mình thay đổi cuộc sống của gia đình mình. Thì em nhận thấy là kiến thức về cuộc sống của mình quá thiếu, và em muốn tự đi để tự cảm nhận những gì mình đã đọc, mình đã nghe, những gì người khác nói. Và khi em đi một mình á thì em mới tương tác được với mọi người nhiều. Khi em đi cùng một bạn trai hay một bạn gái nào đó thì em quá bận bịu với họ thì em không tiếp xúc được với người khác. Và trong cái hành trình đó có rất nhiều lúc cảm thấy cô đơn, có những lúc khóc và cảm thấy mình không hiểu mình đang làm cái gì cả. Nhưng mà em sau cùng thì em thấy là khi mà em cảm thấy là yêu cái đất nước của mình, yêu con người của mình, và gặp ai em cũng có thể hiểu được. Đó là lý do em có thể sống từ Bắc vào Nam hay bất kỳ đâu. Cái coi như bây giờ là bạn đã có rất nhiều những cái vốn sống qua những cái chuyến mà đi du lịch một mình như vậy. Vậy thì bây giờ nhìn bạn này á, cái dáng bạn như là người mẫu đấy. Em cao mét bao nhiêu vậy? 1m69,75 cm. 1m69 rồi, 70 rồi. Tức là 1m7 rồi đó. Tốt rồi đấy. Em muốn có một mẫu hình lý tưởng như thế nào? Đầu tiên về tính cách là một con người sống cởi mở và có tấm lòng với tất cả mọi người, không có ích kỷ. Nãy anh Nam nói như thế thì em nghĩ anh ấy ok cái này. Một người có ý chí cầu tiến, và hai cái điều còn lại như em nói đó là phải có sự chủ động nhất định trong mối quan hệ với phụ nữ, và phải có gì? Sự chủ động nhất định với chủ động đó, cái điều mà ông với phụ nữ. Chủ động, cái điều mà ông luôn luôn ông khuyến khích các bạn nam đó. Đôi khi như thế này, có những bạn nam họ có thể thích một cô gái nào đó hoặc là thấy cô xinh quá, nhưng họ rất là ngại việc nói là ôi hôm nay em xinh thế thì em không muốn một người đàn ông quá nhút nhát hay quá kiệm lời. Và một người chân thành ở đây có nghĩa là nếu trong quá trình tìm hiểu nhau hay sống cùng nhau, nếu mà không yêu thương nhau nữa thì hãy chủ động nói ra, và đừng làm một cái điều gì đằng sau khiến cho cái người nữ hay là người bạn đời của mình cảm thấy bị đau khổ hay là cảm thấy là bị tổn thương ấy. Nãy giờ em nói những điều đó thì anh thấy cái chàng trai bên đây có đó. Anh ấy là một người nhạy cảm, một người cũng gần như là làm quen với giới nghệ thuật rất là nhiều. Anh ấy giao tiếp tốt nè, chủ động nè, rồi cũng lịch thiệp nè ha. Nói chung con người cầu tiến và có gọi là khả năng phát triển kinh tế rất là tốt. Anh nghĩ đây là một người đàn ông của gia đình và một người đàn ông của xã hội luôn đấy. Em rất ấn tượng vì anh có vẻ như là có một chút cái khả năng về nghệ thuật. Em rất thích cái điều đó. Thôi bây giờ ta hỏi ý kiến người thân, sau đó thì mình sẽ cho hai bạn các bạn gặp nhau đi. Em đi với ai vậy? Em đi với cậu ruột của em, anh trai và bạn. Xin mời nhà gái ạ. Dạ. Rồi xin mời cậu. Xin mời đại diện nhà gái. Anh cầm video đi anh. Anh cứ alo đi, alo đi. Alo. Rồi. Vâng, xin chào anh. Anh cứ ngồi tự nhiên ạ. Vâng, xin chào anh Quyền Linh, xin chào chị Hồng Vân cùng toàn thể quý vị trong trường quay hôm nay. Tôi là Trần Văn Sự, là cậu ruột của cháu Loan. Thì vì bố mẹ cháu ở xa không có tham dự được nên tôi hôm nay đại diện để đến cổ vũ cho cháu. Thì qua phần trình bày trong phần giao lưu giới thiệu, chia sẻ cũng như dẫn dắt của anh chị MC thì tôi thấy giữa bạn Tiến Đạt và Loan đã có những chia sẻ và có những cái mà nó gọi là đồng thuận, có những cái đam mê cuộc sống, rồi những cái gì đó có thể là bù đắp cho nhau hoặc là có những cái gì để hỗ trợ nhau. Thì hy vọng là các bạn có thể sau khi mở rào để xác nhận với nhau một lần nữa trước khi bấm nút để cùng có những cái bước tìm hiểu kỹ hơn. Đây mới chỉ là cái giai đoạn gọi là khởi động thôi, để còn phải tìm hiểu và dẫn dắt nhau để làm sao có thể là một nửa của nhau dẫn dắt nhau đến bờ hạnh phúc. Thì theo ý kiến của cậu ấy, nhìn nhận thì bạn Tiến Đạt là một những người đàn ông rất là chững chạc, mình rất là nhận xét như vậy, có cái sự điềm đạm trong của một người đàn ông. Thì cũng xin chia sẻ thêm, thì lúc nãy thì Loan có nói là chia sẻ là đã đi du lịch một mình từ lâu. Loan thì xuất thân từ vùng nông thôn, sinh trưởng trong gia đình cũng là nông dân thôi, thì cái điều kiện mà tiếp xúc với bên ngoài rất là hạn chế. Nhưng mà khi mà cháu tốt nghiệp đại học thì có một sự đột biến thay đổi hẳn, và cháu là một con người rất là cá tính, có thể nói là hơi ngang bướng một chút xíu.
chia sẻ với diễn đàn như vậy, ngang bướng. Điều được thấy thế nào? Lúc nãy cháu nói là đi phượt một mình bằng xe máy từ Hà Nội vào Hồ Chí Minh. Cháu giấu gia đình không ai biết hết. Khi mà gia đình biết thì cũng rất là lo lắng, không biết là nó đi như thế thì cái vấn đề an toàn rồi là các cái vấn đề xảy ra dọc đường như thế nào. Thì bản thân tôi thì khi biết được cháu đi như thế thì tôi cũng không có ý là gì mà rất là động viên cháu. Hãy đi rồi sẽ thấy vất vả khó khăn mình vượt qua. Khi mình đã đến rồi thì mình sẽ tận hưởng những cái gì thành quả mình đã đạt được. Và xin chia sẻ thêm là không những chỉ là Loan đã đi xe máy từ Hà Nội vào Hồ Chí Minh mà em trai của Loan đi xe đạp từ Hà Nội vào Hồ Chí Minh luôn. Đó là bản lĩnh, cái chia sẻ là cái cảm hứng của người chị đã lan tỏa cho những người khác. Và việc Loan đi như vậy không phải là để đi chơi nó một cách vô bổ, là để khám phá về đất nước Việt Nam như Loan lúc nãy nói, rồi là đi giúp đỡ những người khó khăn, rồi những hoàn cảnh như thế nào. Và đó là lý do Loan đã hơn 20 lần hiến máu nhân đạo. Đó là một hành động rất đáng quý của người trẻ. Và gần đây nhất thì Loan đã đăng ký với bệnh viện Chợ Rẫy để hiến tạng. Tôi rất là trân trọng và luôn khích lệ cháu, và đó là cái điều tự hào của cháu đối với tôi. Thì không biết bạn Đạt khi nghe chúng tôi chia sẻ như vậy thì có cái cảm nhận như thế nào về một người phụ nữ mà có những cái tính nó hơi ngang, và có những cái tấm lòng cũng như là cái tinh thần đối với trách nhiệm xã hội. Thì ngoài cái việc gia đình chăm sóc, lúc nãy thì là Đạt nói là muốn quan tâm, muốn có một người phụ nữ để mà lo lắng gia đình như vậy. Nhưng mà đối với Loan thì ngoài việc gia đình ra thì có thể nói là về mặt xã hội thì cũng rất là năng động hoạt bát. Bởi vì nói về gia đình ấy, thì phong cách của con người Nghệ An là tinh thần gia đình, hiếu đạo với bố mẹ cũng rất là tốt. Thì tôi hy vọng là sau khi các bạn dỡ rào tìm hiểu nhau sách lần nữa thì đó là cơ hội để làm sao mong cho hai cháu được đến bến bờ hạnh phúc. Cảm ơn cậu. Đi với ai? Em đi với cả rất nhiều người thân, có chị con bác ruột này, có em con dì ruột, và rất là nhiều các, ví dụ như là cháu, có cả cháu gọi bằng ông nhưng tại vì nhỏ quá thì không được vào chương trình. Đấy, thì có cả một cậu em làm chủ nhiệm câu lạc bộ sinh viên tình nguyện của khoa quản lý văn hóa, là những đời sau. Ngày xưa là em đời đầu, là những cái bậc tiền bối của các bạn. Thì hôm nay cũng đến để động viên tinh thần cho em, tại vì là bị ế quá lâu rồi nên mọi người cũng mong là anh sớm lập gia đình. Rồi, mời đại diện gia đình nhà trai. Em xin được chào cô Hồng Vân và chú Quyền Linh và cùng toàn bộ tất cả các quý vị khán giả đang có mặt trong trường quay, cũng như là quý vị khán giả đang có mặt trên trước màn ảnh. Em tên là Dương và em có biết anh Đạt qua câu lạc bộ sinh viên tình nguyện. Và anh em quen nhau thì có một cái sở thích, đó là gần như là không một cái chương trình nào tình nguyện hay là hỗ trợ cho các bạn ở trường thì anh Đạt không có mặt. Đó, cái đấy là cái mà em nghĩ là giữa anh Đạt và chị Loan rất là phù hợp với nhau, đều có một tình yêu thương con người. Và cái thứ hai nữa thì về nhận xét qua về tính cách của anh Tiến Đạt thì như những gì mà chị Loan mong muốn về một người đàn ông, về một con trai, thì anh Đạt thì rất có ý chí từ ngày thời sinh viên rồi cho đến bây giờ, là anh luôn luôn là một cái hình mẫu lý tưởng cho các em ở trường hiện tại noi theo, và cũng như là có một cái sự chân thành. Cái tiếp theo là về cái sự chủ động thì chị cũng biết rồi, tại vì anh làm nghệ thuật nên là rất là tự tin và rất là mối quan hệ cũng như là xã giao rất là tốt, giao tiếp rất là tốt. Đó, về cả ba cái đấy thì đều ok. Còn về chị Loan thì em có thấy là chị là một người cũng rất là cá tính, rất là có ý chí, cũng như là có một cái kiến thức về xã hội cũng như là trong mọi mặt rất là tốt, rất là sâu. Và em thấy là cũng khá là phù hợp với anh Tiến Đạt. Thì em mong là sau khi mà hai người mở chiếc cái xe hoa kia lên thì có thể tiến sâu hơn với nhau. Và em mong là sẽ được ăn kẹo của anh Đạt từ sớm, bởi vì em đợi cái ngày này lâu lắm rồi. Sao Đạt, cảm ơn trai. Đạt rất là cảm động luôn đó.
Khóc luôn đó. Ồ, Mày không vậy bảo là hả? mình đây khóc luôn đấy. Hiện nay thì cảm xúc của Đạt như thế nào? Sao vậy, hạnh phúc quá đúng không? Đúng Thấy rồi. gia đình hỗ trợ động viên mình nhiều đúng không em? Tại vì là em rất bất ngờ, tại vì là khi mà mời mọi người đến để cổ vũ cho em, mọi người rất nhiệt tình đến. Mà nghe Dương trình bày thì em rất xúc động. Tức là mọi người quý mình đúng không? Rất Vâng. là thương mình, quý mình. Hôm nay mới là mình nghe được những cái lời rất là thật, mà những cái lời chưa bao giờ mình được nghe đúng không? Hôm nay cả hai gia đình đó, nên thấy rằng cậu của Loan cũng rất là tự hào về cháu của mình. Và Loan cũng là một con người cũng rất là tốt, làm tròn trách nhiệm của gia đình cùng với xã hội. Ở đây Đạt cũng là như thế. Bạn của Đạt cũng tự hào về con người của Đạt như thế. Một trong một cái câu chuyện mà chúng ta cũng cảm động về cái tình con người với nhau. Và thấy rằng hai bạn rất xứng đáng được mọi người cho một tràng pháo tay. Nào, bây giờ ta hãy ngăn nhò dòng nước mắt cảm động lại. Chúng ta hãy gặp nhau. Có thể để cảm nhận tiếp, biết đâu chúng ta lại rơi nước mắt vì hạnh phúc thì sao? Đúng rồi. Nào, chuẩn bị mở rào để những giọt nước mắt đó cho bạn Loan nhìn cũng được đó mà Đạt. Em khá là run. Không có run. Hơi bình tĩnh. Nãy mở cho lúc Đạt đang khóc đó để Loan nhìn thấy thấy thương lắm. Ủa, anh ấy đã khóc hả? Cô kia là có cá tính đó nha, ít khóc đấy. Wow. Em chào anh. Anh có món quà tặng em. Cảm ơn anh. Em tặng quà Đã cho cao anh. còn mang guốc cao nữa thành ra quá cao. Em tặng anh cây xương rồng, ý nghĩa của nó là cây xương rồng khi nó đứng một mình hay là nó đứng cùng những cây khác thì nó đều rất là mạnh mẽ. Nó có gai nhưng nó có hoa. Và cái này nó là hình cái móng rồng để tượng trưng cho sự mạnh mẽ của người đàn ông. Em chúc anh cảm thấy tìm được một cái ý nghĩa gì đấy khi nhìn cái chậu cây này. Anh cảm ơn. Rồi mình mở cái quà của Đạt ra luôn đi. Quà của anh gửi tặng em đấy là một bộ chăm sóc tóc. Tại vì là anh có cái tiệm tóc, vì vậy là cái sản phẩm nó rất là ý nghĩa với các công việc của anh. Dạ, em có thể mở nó ra. Em mở ra đi. Wow. Tất cả những cái sản phẩm này cộng cả cái lược massage này thì em mỗi lần mà gội đầu xong dùng lược massage thì sẽ thấy sảng khoái. Bộ sản phẩm cũng rất là tốt, hàng sách công ty nhập khẩu chuẩn luôn. Đấy, em yên tâm tại vì là sản phẩm chỉ bán tại salon. Nên là em tìm bên ngoài cũng không có đâu. Cảm ơn anh Đạt rất nhiều, em rất thích. Màu đỏ cũng là màu em thích nữa. Okay. Yeah. Rồi đấy Rồi. thôi. Mình để củ nãm ở đây nào. Rồi đó. Giờ hai bạn ngồi nói chuyện với nhau đi. Mấy chục năm trong cuộc đời chúng ta mới lần đầu tiên gặp mặt đó. Cảm nhận về nhau đi. Nào, Loan quay mặt qua đây. Hãy đối diện với Em nhau. khá là run, thực sự là em rất có kinh nghiệm trước đám đông nhưng mà hôm nay em cảm thấy là không có, mình bị run nhiều quá. Cho em hỏi là anh đang sống và làm việc ở đâu ạ? Anh đang sống và làm việc tại Hà Nội. Em thì trước đây em học ở Hà Nội, em học ngoại thương Hà Nội, tức là ngành kinh tế. Thì sau đó em vào đây làm việc 3 năm. Từ bé là em đã định hướng vào Sài Gòn rồi. 2017 thì em lại chuyển ra Hà Nội vì một cái lý do gia đình thôi. Và năm nay thì em quyết định quay trở lại được 6 tháng. Và định hướng của em nó sẽ là ở Sài Gòn. Anh có cái công việc của anh á, ở Hà Nội thì anh có thể chia sẻ một chút được với anh. Em đang muốn hỏi anh là nếu mà anh chuyển công tác vào Sài Gòn thì điều đó có trở ngại gì cho anh không? Thực ra ấy, thì anh đi vào Nam ra Bắc rất là nhiều. Và anh thấy là anh phù hợp ở ngoài Bắc hơn. Anh vào trong Nam này thì bạn bè khi mà đi vui chơi các thứ này kia thì thấy vui thôi, chứ còn để mà cuộc sống anh muốn là cuộc sống nó ở ngoài Hà Nội. Tại vì ở nơi đó thì anh đã đi lên học tập và công tác ở đó suốt 16 năm rồi. Và anh thấy là cái môi trường đấy mình phát huy được cái khả năng của mình, và nó cũng thấy cuộc sống nó chậm rãi và dễ sống hơn. Ở trong Nam anh thấy cuộc sống nó nhanh hơn. Ngay cả em đi đường em cảm giác là xe cộ ở trong Nam người ta cũng đi rất là nhanh. Và ở ngoài Hà Nội thì người ta đi từ tốn hơn. Em có cảm nhận được điều anh nói vì em cũng rất yêu Hà Nội. Em cũng yêu Sài Gòn. Và em biết là những người ở miền Bắc, ví dụ anh ở Hà Nam thì chắc là anh vẫn có bố mẹ và gia đình ở ngoài Bắc đúng không anh? Đúng rồi. Nên
có nghĩa là anh sẽ không có ý định là sẽ vào trong miền Nam sinh sống vì là sự nghiệp của mình ở ngoài kia, đúng không ạ? Anh thì bố mẹ sinh 4 người con, anh là út. Chị gái anh thì ở bên châu Âu, một anh nữa ngoài Hà Nội và một anh nữa thì ở trong Sài Gòn này rồi. Và các anh chị thì đều lập gia đình và đều phải có cái trách nhiệm với cả gia đình nhỏ của mình. Và anh thấy là bố mẹ anh thì già và mình cần phải có cái trách nhiệm nó cao hơn để thay thế những anh chị đang rất là nhiều việc. Dạ, đấy. Vâng. Dạ em hiểu. Nói chung đối với em là chữ hiếu là quan trọng nhất. Gia đình em có 2 người, em là đầu và em trai kém 3 tuổi đã lập gia đình. Thì hiện tại em đang làm việc ở Hà Nội cùng với bố mẹ ở đi về giữa Hà Nội và Nghệ An đó. Thì em thì định hướng em sẽ ở Sài Gòn. Lý do là thực ra cũng không có lý do gì lớn lắm. Về công việc thì em có thể phát triển ở miền Bắc hay miền Nam đều được, nhưng mà em cảm thấy mình sống happy hơn, vui vẻ và tận hưởng hơn khi mình ở đây. Cũng như là cái tính cách của em á, tính cách của em khi em trở về Hà Nội làm việc thì có rất nhiều người nhận xét là tại sao Loan có thể nói với khách hàng như thế, tại sao em lại chia sẻ những điều như thế. Và có nhiều người còn nói là trông em khá là Tây, thì thực sự là tính cách của em khá là hướng ngoại và có nhiều điểm giống như một cô gái Tây á, về mặt suy nghĩ, muốn là làm hoặc là sẽ không có vì một cái điều gì đó mà mình giấu cái cảm nhận thực của mình ra cả. Thì khi sống ở Sài Gòn thì em không cần phải nghĩ đến những cái điều đó. Em nghĩ gì và em cho rằng điều gì là đúng thì em sẽ thể hiện nó, miễn là nó là đúng đắn và tốt. Thì em cảm thấy mình em dùng cái từ là em tận hưởng được nhiều hơn cuộc sống của em khi em ở Sài Gòn đó, từng ngày những ngày bình thường. Còn nó cũng có những cái trở ngại khi mà em về ra Bắc để thăm bố mẹ thì cũng khá là khó. Thế là hiện tại bố mẹ em đang ở Hà Nội. Vâng, bố mẹ đi về giữa Hà Nội và Nghệ An. Quê Quỳnh Lưu là quê của Công Vinh đấy. Dạ đúng rồi. Tại vì là Khánh Chi em Công Vinh là học dưới anh 3 lớp. Vâng, Đại học Văn hóa Hà Nội. Đúng rồi, dạ. Ở học Đại học Văn hóa Hà Nội. Em có biết gì về Hà Nam không? Em biết. Quê hương của Nam Cao có món cá chấm kho tộ rất là ngon. Chuối già, chuối ngự không, gì đó. Chuối ngự làng Vũ Đại. Vâng. Và cá kho cũng là làng Vũ Đại, đấy là những cái món mà Tiến Vua ngày xưa. Nhà anh thì không có gần chỗ đó, nhưng nhà anh thì bây giờ là đang gần một cái ngôi chùa lớn nhất Việt Nam, lớn nhất thế giới. Dạ. Đấy, thì hy vọng là nếu mà có bấm nút thì anh sẽ mời em về quê anh để chiêm ngưỡng một cái ngôi chùa nó rất là đẹp, và cảnh quan thiên nhiên ở quê anh rất là đẹp. Quê anh thì nó là vùng bán sơn địa, có nghĩa là một nửa là đồng bằng và một nửa là núi. Nên là cũng không phải là xuất thân từ một cái gia đình nó giàu có hay vùng quê nó giàu có gì cả. Đấy. Yeah. Em có đi qua Hà Nam. Em ấn tượng vì cái phong cảnh vùng quê Bắc Bộ ấy, nó rất trữ tình, nhất là những buổi chiều mà có khói tỏa ra từ những ngôi nhà thì em rất thích. Thôi mình bỏ qua cái đoạn tả cảnh đó nha. Mình vô chuyện quan niệm về hôn nhân gia đình của hai bạn đi. Anh hỏi trước đi. Có nghĩa là em muốn lập gia đình từ năm 2017, nhưng tại sao đến bây giờ mà em lại chưa lập gia đình? Vì em chưa cảm thấy tìm được đúng người. Yeah. Có phải là em có khóa khó tính không? Không. Như thế này, khi những người mà người ta thích em á, cái em quan trọng đầu tiên đấy là cái về cái tư duy bản lĩnh của một người đàn ông á. Có nghĩa là ở đây không phải là về tài chính hay kinh tế gì cả. Một người đàn ông mà họ luôn luôn nỗ lực cố gắng phấn đấu thì em cảm thấy là họ thu hút em rất nhiều hơn so với một người có thể là họ học lên thạc sĩ, tiến sĩ và họ thích một công việc nó đều đặn như vậy. Thì cái người đó không gây được cái sự thu hút đối với em. Trong cái công việc em á, em thì làm phụ trách về kinh doanh thì em gặp những cái người như thế rất là nhiều. Nhưng hai cái sau họ không có. Cái đặc biệt đó là cái sự chân thành thì không có một ai có cả. Và những người thích em thì cái số 1 của họ ấy, cái bản lĩnh của người đàn ông chưa cảm thấy em cảm thấy thực sự bị thu hút. Em không có mong tìm một người đàn ông mạnh mẽ hơn mình để mình dựa vào hay gì cả, nhưng mà em cần một người đàn ông để mình ngưỡng mộ, để mình sống cùng họ hàng ngày. Chỉ vậy thôi, tức là giá trị về tinh thần. Như em. Anh nói người đàn ông này còn cả một cái chuỗi tóc ở Hà Nội. Bây giờ nấy có cả tiệm tóc ở thành phố Hồ Chí Minh nữa đó. Bây giờ nấy chưa kể đấy.
Bạn có cơ sở trong thành phố Hồ Chí Minh luôn đấy. Và một người đàn ông mà có cái vì em tiếp xúc với môi trường kinh doanh nhiều nên cái sự khô khan nó có, và em nếu mà sống cạnh một cái người mà có một cái suy nghĩ hay là cảm nhận về nghệ thuật á, thì em rất là thích. Bản thân em cũng có cảm nhận được một chút về cái đẹp. Ví dụ như em nghe một bản nhạc hay là nhìn một bức tranh, em biết được nó đẹp, nó hay ở đâu. Thì cái mà anh có, em nghĩ là anh là cái người có thể là làm cho cuộc sống của em màu sắc hơn. Anh có quan điểm gì về tình yêu, hôn nhân, gia đình không? Ví dụ như bây giờ người ta đang hỏi rất nhiều về cái chuyện sống thử ấy, thì anh nghĩ sao? Anh nghĩ vấn đề đó như thế nào? Anh nghe em nói là em chưa có mối tình nào cả. Là anh thấy là cái quan niệm của em nó khó khăn về tình yêu. Nên là việc mà em hỏi là việc sống thử chắc chắn là chắc là em không bao giờ làm điều đó. Nhưng anh nghĩ là cái việc sống thử ở bây giờ thì nó cũng không phải quá gì khắt khe cả. Với những người mà quan niệm như em ấy, thì người ta sẽ hạn chế ít dần đi. Em có hiểu ví dụ như là ngày xưa mà ai mà có bầu mà trước khi cưới thì cả làng cả xã người ta đồn ầm lên là cô này là không có chính chuyên, mà ai lại đi ăn kem trước cổng như vậy thứ. Nhưng bây giờ ấy, là những người nào mà có bầu trước là bố mẹ phụ huynh tất cả mọi người đều mừng, đón về cái là được trâu lợn nghé luôn. Đấy là người ta nghĩ thoáng rồi, ngay cả nông thôn thôi. Đấy nên là anh nghĩ là em hãy thoáng hơn một chút trong qua tình yêu. Vì hiện tại anh đang ở Hà Nội, còn em ở Sài Gòn, thì anh sắp xếp kế hoạch để chúng ta hẹn hò như thế nào? Em thì không ngại ra Hà Nội vì gia đình em ở ngoài đó. Còn anh thì sao? Em không ngại việc ra Hà Nội thì em cũng chả ngại việc vào trong Nam. Tại vì thực tế ở trong Nam thì em nhìn thấy họ hàng nhà anh rồi là bạn bè, giới văn nghệ sĩ. Anh vào trong đây là ở nhà ca sĩ Châu Khải Phong mà. Anh ấy đưa chìa khóa, anh ấy đi biểu diễn show, anh để chìa khóa cho anh để ở nhà và để tham gia chương trình. Anh bảo là đấy là tại vì là cái chương trình báo gấp quá nên anh không có hủy được các show của anh đi diễn ở ngoài Bắc. Còn nếu mà không có bận như vậy thì là anh ấy đã đến cổ vũ cho anh rồi. Hôm nay gia đình anh đến đây rất là đông, thì không biết là chắc là mọi người cũng ở ngoài Bắc vào nhiều. Thì em cảm thấy rất cảm ơn gia đình của anh Đạt vì sự có mặt hôm nay. Em còn gì anh có một bạn là cùng đồng hương với em luôn, người Nghệ An luôn. Và Cường nói là con gái Nghệ An rất tuyệt vời. Anh có về xứ nghệ với em không hả? Đúng là có một bài hát như vậy đấy. Đúng rồi. Anh thấy thế này là hai bạn rất là hiện đại. Ở hai bạn á có một cái điểm chung là gì? Dễ hiểu nhau và dễ trao đổi với nhau về tất cả mọi thứ. Đây cũng là một chàng trai rất là bản lĩnh ha. Và em cũng là một cô gái cá tính. Chàng trai này có thể hóa giải cái cá tính đó để có thể kết nối lại hai cái trái tim mà đã lâu lắm rồi họ chưa gặp lại nhau. Bây giờ thế này, em trai, thời gian không có nhiều đâu, em bước tới nắm tay cô gái và có thể hát một bài nào đó tặng cô gái và nói lên tâm tư, những cái gì suy nghĩ trong lòng mình với cô gái về tình yêu nha, không nói chuyện làm ăn, không nói chuyện về xã hội nữa. Nào, mời em. Okay. Hãy nhìn thẳng vào mắt nhau nói chuyện. Anh thì học về quản lý văn hóa nghệ thuật nhưng không học về chuyên ngành thanh nhạc. Anh học quay phim chụp ảnh, nên là để mà hát thì sẽ là không hay. Nhưng anh nghĩ là trong cái bài hát và lời bài hát đấy thì chứa chan rất là nhiều tình cảm của anh. Thì anh cứ mạo muội hát cho em nghe, rồi không có hay thì đừng có chê anh. Đây bài hát là Tìm Em qua câu dân ca. Anh về tìm, cho em dừng một chút được không? Không, tại vì là em đang quên lời. Bài này của Hà Nam. Vâng, bài về Hà Nam, nên cho em xin điện thoại tìm search cái câu đầu tiên. Anh nói lại câu đó em, thì em có thể gỡ cho anh được. Người trong ban tổ chức cho em xin cái đoạn. Chị không biết bài này chứ không là chị mớm mồi. Dạ. Chị không biết bài này. Chị không biết ạ. Chị không thuộc bài này. Tìm em qua con đường. Không, Tìm Em qua câu dân ca. Câu hát. Bài hát tên là Tìm Em qua câu dân ca. Đấy, cho anh xem chút. Anh về tìm em qua câu dân ca, con mắt liếc lại. Vâng, ba đứng chờ à? Đúng không chị? Chị không thuộc bài này. À. Rồi.
Anh cứ bình tĩnh đi. Đây, đây. Bình tĩnh đi nào. Ok. Anh về tìm em qua câu dân ca, con mắt liếc lại bằng ba đứng gần. Câu hát mời trầu Hà Lam quê ta, duyên dáng thiết tha phù lý quê nhà. Câu dân ca có từ bao giờ mà để thương, để nhớ, để đợi, để chờ. Về bến Phù Vân đi trên con đường mới, tìm câu dân ca. Về Bắc Thanh Châu vẫn nghe câu ca lao lòng. Anh sang chợ Bầu tìm mua buồng cao, em qua cầu Hồng Phú, Phù Lý ơi. Câu hát dân ca mà em vẫn hát, trầu lay trầu tình, anh còn son, em cũng còn son. Anh về thưa với mẹ cha, để đôi ta được làm con một nhà, để đôi ta được thành thân vợ chồng. Vẫn nắm tay như thế. Bạn nữ hát đáp lại đi nào. Về Quỳnh Lưu cùng em gì đó, về Xứ Nghệ cùng em gì đấy. Xứ Nghệ chứ nhỉ? Em không hát được nhạc Nghệ An đâu. Em hát bài Con đường hạnh phúc của Thùy Chi ha. Em hát một đoạn ngắn thôi. Người yêu ơi, hãy nói con đường anh sẽ qua, và em sẽ chờ, và em sẽ đợi. Dù cho gió mưa giăng kín khiến anh không tìm được thấy đường em, và để em lạc trong đêm tối tăm. Này người yêu ơi, có biết em buồn em lẻ loi, đường đi quá nhiều rồi mà sao vẫn mịt mờ, mà sao vẫn không tìm thấy lối ra con đường hạnh phúc đời em. Giờ em đã biết con đường đó chính là anh. Trời ơi. Tuyệt vời. Rồi, tụi nắm tay ấy, em trai nắm tay đi. Hai người gì vẫn nhìn nhau. Vẫn nhìn nhau. Nào, hãy nói lên tất cả những suy nghĩ từ đáy lòng của mình với người đối diện đi. Qua cái nắm tay thì em cảm nhận điều gì? Em thấy anh đang rất run. Tay anh rất là ấm. Tại vì là mọi người thường nói là những người tay ấm thì rất là tình cảm. Anh nghĩ là qua cái nắm tay thì em sẽ cảm nhận một chút về cái tình cảm của anh. Em thấy trông anh rất là khôi ngô tuấn tú, gương mặt rất là hiền lành, và đôi mắt, ánh nhìn của anh nó phát ra cái sự mạnh mẽ của một người đàn ông. Tuyệt vời. Và trông anh cũng rất là duyên nữa. Và rất là trẻ. Rồi, trở về vị trí các bạn. Nếu cô gái không mang giày gót cao thì có thể chúng ta hợp lý đấy. Em là người rất thích đi giày cao gót. Mai mốt đi với bạn trai đi giày xẹp chút xíu. Ok, bây giờ chúng ta để tay vào nút bấm và chuẩn bị tinh thần nói lên trái tim, lời nói trái tim của mình. Nếu các bạn thật sự rung động và xem đây là một nửa mảnh ghép của mình thì đừng ngại ngùng bấm ngay cái nút đó, không chờ đợi gì cả. Nếu cảm giác không phải, không cần bấm, hãy nhường cơ hội đó cho người khác. Chúng ta đang đối diện với người thân, gia đình và hàng triệu khán giả. Hãy làm đúng những cái gì mà trái tim mình mách bảo các bạn nhé. Bấm nút là phải trách nhiệm với nút bấm đó. Chuẩn bị sau 3 tiếng đếm. Em nhờ một chút đâu, em hỏi một câu nữa được không? Hỏi một câu đi em. Hỏi đi. Em nói là em sẽ có theo chồng ra ngoài Hà Nội không, hay là bắt chồng phải vào trong Nam? Em mới trở lại được 6 tháng. Em đã ra vào 2 lần rồi nên em không muốn, em sẽ ở lại đây. Câu trả lời của em là em sẽ ở lại Sài Gòn. Ok em. Rồi, thôi thì 1, 2 và 3. Hết thời gian. Không bấm. Cả hai không bấm. Các bạn thật là cá tính. Một cô gái cá tính, một chàng trai cũng cá tính. Chúng ta có thể là những người bạn. Thật sự chỉ vì lý do địa lý thôi. Em muốn chia sẻ một chút.
là cái việc mà thay đổi môi trường địa lý để ảnh hưởng đến công việc sự nghiệp nó rất lớn. Em là người đã trải qua điều đó 2 lần. Và khi công việc mọi thứ bị xáo trộn thì cái đời sống, tình cảm, những cái kế hoạch khác nó đều bị chi phối rất nhiều. Cho em nhận xét về anh Đạt, em không thể ngờ rằng là chương trình lại giới thiệu cho em một anh chàng đẹp trai và giỏi giang như thế. Thật sự em cảm thấy rất ấn tượng với anh. Nhưng có lẽ là lý do cho hai cái chúng ta không bấm nút là vì khoảng cách địa lý. Chỉ vậy thôi. Và em chúc anh sẽ có nhiều may mắn. Anh hãy luôn yêu và hãy tự tin. Sẽ một ngày tình yêu sẽ tìm đến chúng ta. Chúng ta có thể giữ liên lạc qua Facebook hay là Zalo và nói chuyện với nhau, cùng chia sẻ với nhau. Và khi anh vào đây công tác thì đừng ngại ngần gọi cho em. Yeah. Chúc anh thật là nhiều năng lượng và nhiều niềm tin yêu và trong cuộc sống nha. Thật tiếc nha, anh biết nói sao. Hãy mở lòng mình ra nữa, hãy cho chúng ta một cơ hội. Anh nghĩ rằng là không có gì nó hoàn chỉnh cả. Chúng ta suy nghĩ như thế, nhưng khi có tình yêu rồi, có sự thăng hoa trong tình yêu rồi, đã có yêu nhau rồi thì không ngại đường xa, có thể thay đổi cuộc sống tất cả mọi thứ. Các bạn biết không, khi tình yêu nó đến, khi hạnh phúc nó tràn ngập vào trong người chúng ta không biết nơi đó là nơi nào cả. Nơi nào có hạnh phúc, nơi đó có chúng ta. Theo anh nghĩ, một chút cô gái hãy mở lòng chút xíu nữa. Theo anh nghĩ chàng trai cũng đừng cứng nhắc trong câu chuyện đó nữa. Bởi tôi biết bạn ra vào thành phố Hồ Chí Minh cũng rất là dễ. Và cô gái cũng có thể ra Hà Nội nếu như chúng ta yêu nhau, hạnh phúc bên nhau. Đừng cứng nhắc trong tình yêu các bạn nhé. Tôi chỉ có đơn giản một câu như thế thôi. Đừng cứng nhắc trong tình yêu, hãy cho mình một cơ hội. Rồi, đó là quyền quyết định các bạn. Tôi tôn trọng điều đó. Vâng, thì Vân nghĩ hai bạn này có một cái chọn lựa như thế là chính xác. Thực sự đối với hai bạn. Bởi vì Vân biết bạn Đạt, sự nghiệp của bạn Đạt, công việc của bạn Đạt ở ngoài Bắc rất là thuận lợi. Rất là thuận lợi luôn đó. Còn với bạn Loan ở đây cũng vậy. Khi mà bạn nói cái câu này, khi mà bạn sống ở trong Nam, bạn được sống tận hưởng nhiều hơn và sống hết với cái tính cách của bạn. Bởi vì người miền Nam là có làm sao nói vậy người ơi. Mà bạn là tính cách của bạn là như thế. Còn miền Bắc mình là phải đoán ý, phải rào trước đoán sau, phải kính kẽ. Đó là chính cái cơ hội mà các bạn đã mất đi. Tại sao chúng ta không xử lý mềm dẻo chút xíu? Chúng ta hãy tạo cho nhau cơ hội đi. Biết đâu được, cái gì cũng thể thay đổi cả. Trên trái đất này không có gì là không thể thay đổi cả. Nhưng mà vấn đề ở đây á, là hai tính cách đó là các bạn sẽ khác nhau. Tại vì Vân biết bạn Đạt là người kính kẽ, người gọi là rất là nền nã ông bà mình như thế nào. Thành ra là hai bạn giải quyết như vừa rồi tôi thấy là hoàn toàn chính xác. Tôi thấy không Loan chính xác. rất là cởi mở. Tôi lại khác như bà mối, tôi thấy không chính xác. Em chỉ thấy tiếc là tại sao em không có gặp anh ở Hà Nội nhỉ? Vì em đi khắp nơi ở Hà Nội. Thực ra thì salon của anh ở 38 Nguyên Hồng thì gần Đại học Ngoại thương, rất gần Đại học Ngoại thương. Em làm việc ở Vincom Nguyễn Chí Thanh suốt hơn 2 năm. Không có chuyện nữa. Và em rất hay đi mua đồ. Không có chuyện nhau nữa. Các bạn rất hợp với nhau, nhưng tại sao không cho nhau một cơ hội lại cứng nhắc trong tình yêu như thế? Tôi sao người đứng ở giữa đây không cho các bạn nói chuyện nữa. Tôi tiếc cho hai bạn lắm. Thì bây giờ các bạn còn liên lạc với nhau mà. Tôi rất sau mong này muốn hai bạn bấm nút. Bởi vì hai người này rất là thông minh. Hai người này rất là có thể hai các bạn sẽ tạo nên một cái điều gì đó bất ngờ trong tình yêu. Tôi mong là như thế. Rồi, cảm ơn các bạn đã tham gia một câu chuyện mà chính ông Mai rất là tiếc. Và tôi vẫn mong muốn các bạn có một cái kết rất là đẹp với nhau. Tôi nghĩ là như vậy. Rồi, cảm ơn các bạn đã tham gia chương trình. Đây là những món quà chúng tôi gửi tặng các bạn. Đạt nó biết nó gặp tôi đây. Mà nó không cho tôi cái dầu này. Phần quà. Em có phần quà cho chị Hồng Vân và anh Quyền Linh, nhưng ban tổ chức không cho đưa trên sân khấu. Vâng, đây, mang tiếng em quá. Em có món quà cho hai MC ở. Chị giỡn đó nha. Chị đùa đấy. Đây là đi phượt nè, cô gái rất thích thế này. Đúng rồi. Này là cực kỳ hợp với em đó Loan. Cũng có thể đi phượt nha, Đạt nha. Rồi, cảm ơn. Hai người rất là thông minh, rất là hiện đại. Đây là món quà máy lọc không khí Toshiba gửi tặng các bạn. Còn gì nữa không? Hết rồi. Rồi, đây. Hãy giữ cho nhau một kỷ niệm thật đẹp. Hãy giữ cho nhau tất cả những gì
mà đã trải qua một thời gian rất ngắn, tôi nghĩ rằng rất là ấn tượng ngay cả với chúng tôi nữa. Và tôi chắc chắn là các bạn sẽ nhớ những lời nói ngày hôm nay, và đôi khi các bạn sẽ nhớ nhau đấy. Anh Đạt hãy làm bạn với em ha. Tại vì em muốn anh là dù thế nào đi nữa hãy tin ở tình yêu, vì đó là điều đẹp đẽ nhất trong cuộc sống của chúng ta. Nó sẽ làm cho anh cảm thấy hạnh phúc, và nếu mà anh cứ kiên trì với điều đó thì một ngày may mắn sẽ đến với anh, với một cô cũng thế đấy cô ạ. Cô cũng phải được kiên trì với tình yêu đấy. Mỗi người đi một đường đi. Hai người không đi chung một đường được rồi. Nào em gái đi bên kia. Của nã nhiều quá đây. Tình yêu có thể chúng ta sẽ thay đổi bằng nhiều cách. Tình yêu là một phép màu, tình yêu là rất là nhiều màu sắc. Chúng ta có thể xử lý bất kỳ trong tình huống nào nếu thật sự chúng ta có cảm xúc với nhau. Chỉ trừ khi chúng ta không có cảm xúc với nhau thì không điều gì có thể thay đổi cả. Thì vấn đề là chỗ đó đó Linh. Tôi thấy rằng thôi chúng ta sẽ bàn chuyện này sau nhé. Sau đi. Rất tiếc, tôi tiếc lắm các bạn, thật sự. Giá như phải để hai bạn ấy nói chuyện lại từ đầu. Nếu giá như có nhiều thời gian, chúng tôi sẽ khuyên các bạn ấy nên bấm nút. Dù sao thì câu chuyện cũng đã xảy ra rồi các bạn. Ngày hôm nay sẽ có hai câu chuyện, hai màu sắc khác nhau, hai cách diễn giải khác nhau. Và cuối cùng thì tôi chỉ mong rằng tình yêu sẽ sớm đến với những cặp đôi. Cho dù có bấm nút hay là không bấm nút, hẹn hò là phải có cảm xúc. Có cảm xúc thì chúng ta bấm nút, còn không cảm xúc thì không cần bấm nút. Đó là những gì chúng tôi muốn trao đổi tất cả quý vị các bạn.